기도 Chúng 시작하겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 은혜로우시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 저희를 구원해 주심에 진심으로 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển đã cứu vớt chúng con. 소망 없는 이 세상에서 천국 소망을 가지고 주님의 자녀로 살아갈 수 있음에 너무나 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã biến chúng con từ người không có niềm hy vọng trở thành người có niềm hy vọng trên trời và trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 오늘 이 시간 함께 하시는 주님께서 주님의 말씀으로 저희를 일깨워 주시고 교훈해 주시길 기도드립니다. Và nguyện xin Chúa Ngài cho chúng con được thức tỉnh và nhận được bài học thông qua lời của Chúa ngày hôm nay. 그래서 이 마지막 때에 저희가 하나님의 자녀로 또 하나님의 자녀답게 살아갈 수 있도록 인도하여 Và 주시옵소서. nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt để trong thời kỳ cuối cùng này chúng con có thể sống một đời sống ra dáng con cái của Đức Chúa Trời. 교회가 계획하고 있는 모든 일 가운데 주께서 앞서 행하여 주시길 기도드립니다. Và nguyện xin Chúa Ngài đi trước và làm việc trong mọi công việc mà hội thánh đang kế hoạch. 모든 일정들이 주님께 영광이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để mọi việc có thể dâng vinh quang lại lên cho Đức Chúa Trời. 그 모든 일정 가운데 저희가 힘을 얻고 남은 생에 주의 영광을 위해 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và thông qua mọi lịch trình đó chúng con có thể đón nhận được sức mạnh và sống phần đời còn lại để dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời. 어제 사랑의 레스토랑에 참석하셨던 모든 분들 다음 주에 있을 집회에 참석하실 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt để tất cả những người mới tham gia vào trong nhà hàng yêu thương ngày hôm qua có thể được liên kết đến với hội thảo Kinh Thánh tuần tới. 모든 사람이 구원받기를 원하시는 하나님께서 하나님의 소원과 영광을 위해 일을 행해 주시옵소서. Đức Chúa Trời là đấng biết mọi sự. Nguyện xin Chúa Ngài đi trước và làm việc. 어려움과 고난 때문에 낭망하며 지체하고 있는 성도들이 있다면 주께서 친히 그 마음 위로해 주시고 또 일으켜 주시길 기도드립니다. Và nếu như có ai đang nản lòng hay mệt mỏi vì khó khăn, nguyện xin Chúa Ngài làm thức tỉnh cũng như giúp đỡ tấm lòng đó. 그래서 남은 생에 주님이 주신 평강 가운데 살면서 주님의 은혜에 보답하며 살 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để mọi người có thể sống ở trong sự bình an và phần đời còn lại dùng để báo đáp Đức Chúa Trời. 말씀은 전하는 자의 부족한 입술을 주관하여 주셔서 이 시간 오직 하나님의 뜻만 정확히 전해질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài chủ quản môi miệng thiếu sót của người giao giảng để thì giờ này chỉ có ý muốn của Chúa được giao giảng ra. 오늘 이 시간 저희 모두가 결심하고 또 마음이 세워지는 귀한 시간이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thì gian này trở thành thì gian quý báu để cho tất cả chúng con đều có thể quyết tâm. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예, 구약 성경 창세기를 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký ở trong Cựu Ước ạ. 창세기 19장 Sáng Thế Ký đoạn 19 ạ. 십 15절부터 16절입니다. Từ câu 15 đến câu 16 ạ. 창세기 19장 15절부터 16절입니다. Sáng Thế Ký đoạn 19 từ câu 15 đến câu 16 ạ. 제가 읽습니다. Thầy sẽ đọc ạ. 동틀 때에 천사가 롯을 재촉하여 가로되 일어나 여기 있는 내 아내와 두 딸을 이끌라 이 성이 죄악 중에 함께 멸망할까 하노라. 그러나 롯이 지체하매 그 사람들이 롯의 손과 그 아내의 손과 두 딸의 손을 잡아 인도하여 성 밖에 두니 여호와께서 그에게 인자를 더하심이 없더라. Rạng sáng hai thiên sứ hối thúc Lót, hãy mau dẫn vợ và hai con gái ngươi đang ở đây đi ngay, kẻo ngươi cũng bị chết lây khi thành phố này bị trừng phạt chăng. Bởi lòng thương xót của Đức Giê-hô-va nên trong lúc Lót còn chần chừ, hai thiên sứ đã nắm tay kéo ông, vợ và hai con gái ông ra khỏi thành. 방금 읽은 말씀은 소돔성이 심판받은 그 새벽에 그날 새벽에 있었던 일입니다. Nội dung mà chúng ta vừa đọc ở đây chính là việc đã xảy ra vào sáng sớm trước khi thành Sodom bị hủy diệt ạ.
해가 뜨면 어두움이 사라지는 것처럼요. Giống như khi mà mặt trời mọc lên thì bóng tối sẽ tan biến à? 이제 해가 뜨면 어둠의 도시, 이 죄악의 도시 소돔은 인류 역사에서 사라지는 겁니다. Cũng vậy ạ, lúc này khi mà ánh sáng bừng lên thì thành phố tối tăm của tội lỗi là Sodom sẽ biến mất khỏi thế gian này. 그 심판 날에 동이 트는 그때에 천사들이 롯을 재촉했습니다. Vào lúc rạng sáng, lúc vào ngày mà sự phán xét xảy ra thì các thiên sứ đã hối thúc Lót 소돔성이 멸망합니다. thành Sodom này sẽ bị hủy diệt. 당신의 아내와 당신의 두 딸을 이끌고 이곳에서 빨리 나가십시오. Ông hãy dẫn vợ và hai con gái của mình mau chóng ra khỏi thành này. 얼마나 심각하고 무서운 말입니까? Đây là lời nghiêm trọng và đáng sợ biết bao ạ. 그런데 롯은 지체했습니다. Tuy nhiên, Lót đã chần chừ ạ. 하나님의 심판이 임박한 그때에도 롯은 또 지체했습니다. Lót vẫn lại chần chừ ngay cả lúc cấp bách khi mà sự phán xét của Đức Chúa Trời đang cận kề ạ. 그러나 롯이 지체함에 오늘 말씀 제목입니다. Và chủ đề bài giảng ngày hôm nay đó chính là Lót còn chần chừ ạ. 롯의 삶을 잘 요약해 주는 말씀이라고 생각합니다. Và có thể nói đây chính là câu nó tóm lược lại đời sống của Lót ạ. 롯이 지체함에 롯은요 늘 지체했어요. Lót còn chần chừ, Lót đã luôn chần chừ ạ. 그런데 우리 안에도 롯과 같은 캐릭터가 있습니다. Nhưng mà bên trong chúng ta cũng có một cái nhân vật giống như Lót ạ. 우리도 그동안 지체했을 때가 있었고요. Trong thời gian qua thì cũng có những lúc chúng ta chần chừ giống như Lót ạ. 혹은 지금도 지체하고 있을 수 Và 있습니다. cũng có thể bây giờ mình cũng đang chần chừ ạ. 이 롯은 순종하기에 지체했습니다. Lót đã chần chừ trong việc vâng phục ạ. 롯은 하나님의 뜻을 알고도 순종하는 데 지체했어요. Mặc dù Lót đã biết ý muốn của Đức Chúa Trời nhưng Lót vẫn chần chừ trong việc vâng phục ạ. 그리고 롯은요 소돔에서 떠나는 것을 지체했습니다. Và Lót cũng đã chần chừ trong việc rời khỏi thành Sodom ạ. 마음에 거리낌을 주는 장소에서 떠나는 것을 지체했어요. Lót đã chần chừ trong cái việc rời khỏi thành phố là nơi mà gây trong tấm lòng của Lót có cái sự ngần ngại ạ. 뿐만 아니라 롯은 회개하는 데 지체했습니다. Và hơn nữa, Lót còn chần chừ trong việc ăn năn ạ. 우리 마음이 우리를 책망할 때는요 우리가 회개할 때입니다. Khi mà tấm lòng của chúng ta trách mắng chúng ta, đó là lúc mà chúng ta phải ăn năn ạ. 하나님께서 우리 마음에 거리낌을 주실 때는 회개할 때입니다. Lúc mà Đức Chúa Trời khiến cho tấm lòng của chúng ta có gì đó cảm thấy vướng bận, đấy là lúc mà chúng ta phải ăn năn ạ. 거리낌을 주는 장소에서 나와야 될 때입니다. Đó là cái thời điểm mà mình phải rời bỏ khỏi nơi, khỏi địa điểm mà khiến cho mình cảm thấy có sự vướng bận ạ. 거리낌을 주는 것을 놔버려야 할 때입니다. Đó là lúc mà mình cần phải bỏ đi những điều vướng bận ạ. 롯은 마음의 불편함은 느꼈지만 회개하는 데 지체했어요. Mặc dù Lót có tấm lòng cảm thấy không thoải mái nhưng mà lại trì trệ trong việc ăn năn ạ. 심지어 롯은요 징계를 받고서도 돌이키는 데 지체했습니다. Thậm chí trong lúc mà Lót bị sửa phạt rồi, Lót vẫn trì trệ trong việc quay đầu lại ạ. 그리고 롯은 전도하는 데 지체했어요. Và Lót cũng đã chần chừ trong việc truyền giảng ạ. 방금 읽은 말씀처럼 천사는요 롯에게 가족들을 전도하라고 재촉했습니다. Giống như nội dung vừa rồi chúng ta đã đọc ạ, các thiên sứ đã hối thúc Lót trong việc truyền giảng cho gia đình ạ. 근데 롯은 지체했어요. Nhưng mà Lót đã chần chừ ạ. 가족들을 전도하는 데 지체했습니다. Lót đã chần chừ trong việc truyền giảng cho gia đình ạ. 그 결과가 Và 무엇이었습니까? kết quả đó là gì đấy ạ? 상실과 후회뿐이었어요. Đó chính là cảm giác mất mát và hối tiếc, hối hận ạ. 그런데요, 롯은 지체했지만 하나님은 늘 롯을 재촉해 주셨습니다. Mặc dù Lót luôn chần chừ nhưng mà Đức Chúa Trời luôn hối thúc Lót ạ. 롯이 잘못된 선택을 했지만 하나님은요, 그 롯이 그 잘못된 선택에서 돌이킬 수 있도록 재촉하셨어요. Mặc dù Lót đã lựa chọn sai lầm nhưng mà Đức Chúa Trời thì luôn hối thúc Lót để Lót có thể nhanh chóng quay đầu lại với lại sự lựa chọn sai lầm của mình ạ. 그 롯의 마음에 거리낌을 주셔서 롯이 돌이킬 수 있도록 도와주셨어요. Đức Chúa Trời đã khiến cho tấm lòng của Lót cảm thấy vướng bận để Lót có thể quay đầu ăn năn ạ. 그래도 롯이 회개하지 않으니까 국제 정세를 통해서 롯의 마음을 일깨워 주셨습니다. Dẫu vậy nhưng mà Lót vẫn không ăn năn quay đầu ạ. Vì thế nên Đức Chúa Trời đã thông qua tình hình thế trận của quốc gia để làm cho tấm lòng của Lót có thể quay lại ạ. 그래도 롯이 돌이키지 않으니까 하나님께서는 징계를 통해서 롯을 다시 한번 재촉해 주셨어요. Mặc dù dẫu vậy ạ, nhưng mà Lót vẫn không có quay đầu lại. Vì thế nên Đức Chúa Trời đã sửa phạt để hối thúc Lót ạ. 그래도 롯이 돌이키지 않으니까요. 아브라함과 천사를 통해서 롯을 재촉해 주셨습니다. Mặc dù vậy nhưng mà Lót vẫn không có quay đầu lại, không có ăn năn. Vì thế nên Đức Chúa Trời đã hối thúc Lót thông qua thiên sứ và Abraham ạ. 왜 하나님이 그렇게 Tại 하셨을까요? vì sao Đức Chúa Trời lại làm vậy ạ? 왜 하나님은 늘 롯을 Tại vì 재촉하셨을까요? sao Đức Chúa Trời lại luôn hối thúc Lót ạ?
16절 여기 Ở trong câu 16 ở đây ạ. 여호와께서 그에게 인자를 더하심이었더라. Bởi lòng thương xót của Đức Giê-hô-va. 사랑 때문입니다. Đó là vì yêu thương ạ. 하나님은 롯을 정말 사랑하셨습니다. Đức Chúa Trời đã thực sự rất yêu thương Lót ạ. 롯을 사랑하신 하나님께서는 롯이 평안할 수 있도록, 롯이 행복할 수 있도록 늘 재촉해 주셨어요. Đức Chúa Trời đấng yêu thương Lót ạ đã luôn đốc thúc để muốn cho Lót có thể sống ở trong sự bình an và hạnh phúc ạ. 사랑하는 자녀가 잘못된 길로 갈 때에 부모는요 결코 침묵하지 않습니다. Khi mà con cái của mình đi sai đường ạ thì tuyệt đối ba mẹ sẽ không để im đâu ạ. 자녀의 삶에 개입합니다. Ba mẹ sẽ can thiệp vào đời sống của con cái ạ. 자녀를 재촉합니다. Và ba mẹ sẽ hối thúc con cái ạ. 자녀가 바르게 살 수 있도록 인도해줘요. Và dẫn dắt để cho con cái của mình đi đúng đường ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 자녀를 너무 사랑하거든요. Tại vì ba mẹ rất yêu thương con cái ạ. 자녀가 잘 되기를 너무나 바라거든요. Bởi vì ba mẹ rất mong muốn con cái của mình đi đúng đường ạ. 그게 부모님의 마음입니다. Đó chính là tấm lòng của ba mẹ ạ. 하물며 하나님은 어떠시겠어요? Huống hồ là Đức Chúa Trời của chúng ta thì còn thế nào ạ? 우리가 행복하고 잘 되기를 너무나 바라셔요. Đức Chúa Trời rất mong muốn chúng ta được hạnh phúc và được tốt đẹp ạ. 그래서 우리가 지체하고 있을 때 하나님은요 우리를 재촉하십니다. Vì thế nên khi chúng ta chần chừ thì Đức Chúa Trời hối thúc chúng ta ạ. 그리고 오늘 또 한 가지 살펴볼 내용은 바로 아브라함의 신앙입니다. Và một nội dung nữa mà ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ đến đó chính là đức tin của Abraham ạ. 이 아브라함은 롯의 큰아버지예요. Abraham chính là cậu của Lót ạ. 그러니까 롯의 아버지의 큰형이 아브라함입니다. Anh trai của cha Lót đó chính là Abraham ạ. 한때는요, 이 아브라함도 잘못된 선택을 할 때가 있었습니다. Cũng có một thời là Abraham đã đưa ra sự lựa chọn sai lầm ạ. 아브라함도 실수했습니다. Abraham cũng đã sai sót ạ. 근데 아브라함은 돌이켰어요. Tuy nhiên Abraham đã quay đầu lại ạ. 아브라함은 회개하는데 지체하지 않았습니다. Abraham đã không có trì trệ trong việc ăn năn ạ. 그 결과 아브라함의 신앙은요, 정체된 신앙이 아니었어요. Kết quả là đời sống đức tin của Abraham không phải là một đời sống đức tin trì trệ ạ. 아브라함의 신앙은 돕는 신앙이 되었습니다. Đời sống đức tin của Abraham không phải là đời sống đứng tại chỗ mà trở thành một đời sống đức tin giúp đỡ ạ. 담대한 신앙이 되었습니다. Là trở thành một đức tin can đảm dạn dĩ ạ. 동역하는 신앙이 되었습니다. Trở thành một đức tin đồng hành ạ. 그게 아브라함의 신앙의 특징이에요. Đó chính là đặc trưng của đức tin Abraham ạ. 오늘 이 큰 세 줄기를 가지고 말씀드리려고 합니다. Ngày hôm nay dự định thì thầy sẽ chia sẻ nội dung với 3 gạch đầu dòng lớn này ạ. 지체하는 롯, Lót, người còn trì trệ. 재촉하신 하나님, Đức Chúa Trời đấng hối thúc. 그리고 아브라함의 신앙입니다. Và cái thứ ba đó chính là đức tin của Abraham ạ. 이제 진짜 새해입니다. Bây giờ thực sự là năm mới rồi ạ. 이 베트남은 이 구정 연휴가 끝나야 진짜 새해라고 생각을 하잖아요. Chẳng phải là ở Việt Nam chúng ta phải trôi qua kỳ nghỉ Tết âm lịch thì mới tính là năm mới chính thức đúng không ạ? 우리 형제자매님들 새해 계획 세우셨죠? Anh chị em của chúng ta đã lên kế hoạch cho năm mới rồi chưa ạ? 새해 목표가 있으시죠? Mình có mục tiêu năm mới đúng không ạ? 새해에는 작년보다 더 뜨겁게 복음과 주님을 위해 살고 싶지 않으십니까? Mình không muốn là trong năm mới này mình sẽ sống vì Chúa, vì tin lành một cách nóng bỏng hơn nữa hay sao ạ? 그게 우리 소원이잖아요. Đó chẳng phải là ước muốn của chúng ta hay sao ạ? 우리가 오늘 말씀을 통해서 하나님께서요 주님을 위해 더 뜨겁게 살아갈 수 있도록 일깨워 주시길 원합니다. Và thầy cũng mong muốn rằng thông qua bài giảng ngày hôm nay có thể trở thành cái mấu chốt để cho chúng ta có thể làm thức tỉnh đời sống đức tin của chúng ta để năm nay chúng ta có thể sống một đời sống vì Chúa và vì tin lành một cách nóng bỏng ạ. 그래서 우리가 더 이상 지체하지 않고요 신속행하는 그리스도인이 되면 좋겠습니다. Và rất mong rằng chúng ta không còn lại là một cơ đốc nhân luôn trì trệ mà có thể trở thành một cơ đốc nhân luôn nhanh chóng ạ. 예, 이 lập tức. 아브라함과 롯은 구원받은 사람의 예표, 예가 됩니다. Lót và Abraham chính là tiêu biểu cho người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 이 아브라함은 하나님의 말씀에 순종해서 갈대아 우르를 떠나서 하나님이 지시하신 가나안 땅으로 갔어요. Abraham đã vâng phục theo lời kêu gọi của Đức Chúa Trời, đã rời khỏi Ur xứ Canh Đê để đi đến vùng đất Canaan ạ. 아브라함은 그 하나님의 부르심에 응답했습니다. Abraham đã lắng nghe lời kêu gọi của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 아브라함은 그 부르심에 응답해서 부르심에 순종해서 가나안 땅으로 갔습니다. Bởi vì Abraham đã ứng đáp, lắng nghe lời kêu gọi của Đức Chúa Trời để ông đã đến vùng đất Canaan ạ. 롯도 같이요. Đi cùng với Lót ạ. 이 아브라함과 롯이 갈대아 우르를 떠나서
가나안 땅에 갔던 그것의 의미가 무엇일까요? Vậy thì ý nghĩa trong việc Lót và Abraham rời khỏi Ur xứ Canh Đê để đi vào vùng đất Canaan là gì ạ? 우리 전도 집회 때 말씀을 한번 복습해 봅시다. Vậy thì chúng ta hãy cùng ôn tập lại nội dung ở trong đợt hội thảo Kinh Thánh nhé. 공부 못하는 아이들이요, 안 하는 게 있고 못하는 게 있대요. Thấy bảo rằng đối với những em nhỏ mà học hành không giỏi ạ, thì có hai cái là cái không làm và cái không thể làm ạ. 공부 못하는 아이들이 못하는 것은 집중할 때 집중을 못한대요. Thấy bảo rằng là học sinh mà học không giỏi ạ, thì trong lúc cần phải tập trung thì lại không thể tập trung ạ. 그리고 공부 못하는 아이들은 복습을 안 한대요. Và thấy bảo rằng học sinh học không giỏi ạ, thì không có chịu ôn tập ạ. 우리 같이 복습해 봅시다. Nhưng mà chúng ta hãy cùng ôn tập nha. 집중 잘 하고 계시죠? Mọi người cũng đang tập trung chứ ạ? 네. 하나님이 아브라함을 부르신 의미는요. Ý nghĩa trong việc Đức Chúa Trời kêu gọi Abraham, 그때는 한 사람도 하나님을 찾지 않을 때입니다. đó là thời điểm mà không có một ai tìm kiếm Đức Chúa Trời ạ. 한 사람도 하나님을 스스로 찾고 섬기지 않을 때예요. Đó là thời điểm mà không có lấy một người tự tìm kiếm Đức Chúa Trời ạ. 사람은 하나님을 버려도 하나님은 사람을 버리지 않으시잖아요. Cho dù con người có từ bỏ con người, cho dù con người có bỏ Đức Chúa Trời, nhưng mà Đức Chúa Trời cũng không từ bỏ con người, đúng không ạ? 그래서 하나님께서는 아브라함을 부르셨습니다. Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham ạ. 그리고 그 아브라함의 후손인 이스라엘을 통해서 하나님께서 유일하신 참 하나님이시라는 것을 알려주십니다. Đức Chúa Trời cho biết rằng Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời duy nhất và chân thật thông qua dân Israel là con cháu của Abraham. 그리고 아브라함의 후손이 이스라엘을 통해서 예수님을 보내주십니다. Và Đức Chúa Trời gửi con trai của Ngài là Đức Chúa Giêsu đến thông qua con cháu của Abraham là Israel ạ. 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이니이다. Sự sống đời đời là nhận biết Cha là Đức Chúa Trời duy nhất và chân thật cùng Đức Chúa Giêsu Christ. 그 아브라함을 통해서 모든 사람들이 영생을 얻을 수 있도록 아브라함을 부르신 거예요. Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham để thông qua đó mà mọi người có thể đều nhận được sự sống đời đời. 그래서 모든 사람이 구원을 받고 하나님께서 준비하신 영원한 천국에서 영원히 행복하게 살게 해주시려고 아브라함을 부르신 겁니다. Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham để cho tất cả mọi người có thể nhận được sự cứu rỗi và đi vào trong thiên đàng đời đời để sống hạnh phúc đời đời ạ. 하나님께서 아브라함을 부르신 것처럼 지금도 하나님은요 죄인들을 부르십니다. Giống như việc Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham thì ngày nay Đức Chúa Trời cũng đang kêu gọi tội nhân ạ. 오라, 우리가 서로 변론하자. Hãy đến để chúng ta cùng tranh luận. 내가 내 허물을 빽빽한 구름에 사라짐 같이 내 죄를 안개의 사라짐 같이 도말하였으니 너는 내게로 돌아오라. 내가 너를 구속하였음이니라. Ta đã xóa sự vi phạm của con như mây dày đặc và tội lỗi con như đám mây. Hãy trở lại cùng ta vì ta đã chuộc con. 하나님께서는 예수님을 통해서 우리 모든 죄를 다 용서해 주시고 우리를 부르시는 거예요. Đức Chúa Trời đã xóa sạch mọi tội lỗi của chúng ta thông qua Đức Chúa Giêsu Christ và đang kêu gọi chúng ta. 오라. Hãy đến. 너희 죄가 주홍 같을지라도 눈과 같이 희어질 것이요. Dù tội lỗi các ngươi đỏ như son sẽ trở nên trắng như tuyết. 진홍같이 붉을지라도 양털같이 되리라. Dù đỏ thắm như vải thiều sẽ trở nên trắng như lông chiên. 하나님은 우리를 부르셔요. Đức Chúa Trời thì kêu gọi chúng ta. 예수님을 통해서 부르십니다. Ngài kêu gọi chúng ta thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 우리 모든 죄를 깨끗이 완전히 영원히 씻겨 주시고 우리를 부르시는 거예요. Ngài rửa sạch mọi tội lỗi của chúng ta một cách sạch sẽ và đang kêu gọi chúng ta. 예수님께서 우리가 받아야 될 형벌과 저주와 수치를 다 받으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nhận mọi hình phạt, sự xấu hổ và mọi đau đớn mà chúng ta đáng lẽ ra phải nhận ạ. 내가 받아야 될 죄값을 예수님이 다 치르셨습니다. Giá trả cho tội lỗi mà chúng ta đáng ra phải nhận thì Đức Chúa Giêsu đã trả thay rồi ạ. 하나님은요, 하나님을 찾지도 않고 섬기지도 않는 사람들을 먼저 찾아오셔요. Đức Chúa Trời đã tìm đến trước những người mà không có tìm kiếm và kêu cầu Đức Chúa Trời ạ. 지금도 하나님은 죄인들을 부르고 계십니다. Bây giờ Đức Chúa Trời cũng đang kêu gọi tội nhân ạ. 그 하나님의 부르심에 응답한 사람들이 바로 구원받은 그리스도인들이. Những người mà ứng đáp lời kêu gọi này của Đức Chúa Trời đó chính là những cơ đốc nhân, là những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 하나님께서 아브라함을 부르시고 가나안 땅에 가라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham và bảo Abraham đi vào vùng đất Canaan ạ. 지금도 하나님께서요, 구원받은 그리스도인들에게 지시하신 곳이 있어요. Và bây giờ cũng có nơi mà Đức Chúa Trời đang chỉ thị cho những cơ đốc nhân ạ. 어디입니까? Đó là đâu ạ? 그리스도 예수 아니에요. Đó chính là ở trong đấng Christ Giêsu ạ. 교회입니다. Đó chính là hội thánh ạ. 어쨌든 아브라함은요, 하나님의 부르심에 응답한 사람이에요. Tóm lại, Abraham là người đã ứng đáp lời kêu gọi của Đức Chúa Trời ạ. 롯도 그렇습니다. Lót cũng vậy ạ.
아브라함은 마침내 가나안 땅에 들어왔습니다. Và Abraham cuối cùng thì cũng đã vào trong đất Canaan ạ. 그리고 거기서 하나님을 위해서 단을 쌓았어요. Và ông đã xây một bàn thờ cho Đức Chúa Trời ở trong đó ạ. 단을 쌓았다는 것은 하나님께 감사를 드렸다라는 겁니다. Cái việc mà xây bàn thờ ở đây đó chính là ý nghĩa là dừng lời cảm tạ Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님의 이름을 불렀어요. Và ông đã kêu cầu danh của Đức Chúa Trời ạ. 뭐라고 했을까요? Ông đã nói gì ạ? 여러분들은 구원 받으셨을 때 하나님께 뭐라고 하셨습니까? Khi mà mọi người nhận được sự cứu rỗi thì mọi người đã nói gì với Đức Chúa Trời đấy ạ? 예, 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời ạ. 저를 구원해 주셔서 너무나 감사합니다. Con thực sự cảm tạ ơn Chúa vì đã cứu vớt con ạ. 제가 남은 생에 하나님의 뜻을 위해 하나님을 섬기며 살겠습니다. Con sẽ dùng phần đời còn lại để phục vụ và sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님의 은혜에 보답하며 살겠습니다. Con sẽ sống để báo đáp ân điển này của Đức Chúa Trời. 그런 말씀, 그런 생각 하셨죠? Mình cũng có suy nghĩ và có lời nói như vậy đúng không ạ? 네, 아브라함도 그랬을 거예요. Có lẽ rằng Abraham cũng vậy ạ. 자, 그런데 Tuy nhiên ạ, 아브라함이 가나안 땅에 왔는데요. 그 가나안 땅에 기근이 생겼습니다. khi mà Abraham đi vào trong đất Canaan thì ở tại đó đã xảy ra nạn đói ạ. 아브라함은 그 기근 때문에 굶어 죽을까 봐 가나안을 떠나서 애굽으로 갔어요. Vì sợ rằng sẽ chết đói nên Abraham đã rời khỏi Canaan và đi xuống Ai Cập ạ. 그리고 아브라함의 아내 사라가 너무 예뻤거든요. Và lúc đó thì vợ của Abraham là Sarah rất là xinh ạ. 너무 예뻤습니다. Rất là xinh ạ. 그러니까 아브라함이 두려웠어요. Nên là lúc đó Abraham rất là sợ ạ. 애굽 사람들이 이 아내를 빼앗아 가기 위해 자기를 죽일까 봐 두려웠어요. Abraham đã sợ rằng là những người Ai Cập sẽ cướp lấy vợ của mình và giết mình ạ. 그래서 아브라함은 아내에게 거짓말을 시킵니다. Nên là Abraham đã sai vợ mình nói dối ạ. 오빠라고 해. Nói là anh thôi nha. 오빠처럼 대해줘. Mà đối xử như là anh thôi. 남편인 것처럼 하면 안 돼. Đừng tỏ ra, đừng cho ai biết là anh là chồng em. 아마 아브라함이요 하나님의 약속을 잊었던 것 같아요. Có lẽ rằng Abraham đã quên mất đi lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 아니면 믿음이 연약해서 하나님의 약속을 믿지 못했던 것 같습니다. Hoặc cũng có thể là vì đức tin yếu đuối nên là ông đã không tin tưởng vào trong lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 분명히 하나님이 약속하셨거든요. Rõ ràng là Đức Chúa Trời đã hứa ạ. 너를 축복하는 자에게 내가 축복하고 너를 저주하는 자에게 내가 저주하리라. Ta sẽ chúc phước cho người nào chúc phước cho con, ta sẽ rủa xả kẻ nào rủa xả con. 근데 그건 아브라함뿐만 그런 게 아니라 우리도 그렇습니다. Và đấy không phải chỉ là lời hứa mà Đức Chúa Trời dành cho mỗi Abraham, đó cũng là lời dành cho chúng ta. 우리도 하나님의 약속을 잊었을 때 Khi mà chúng ta quên mất đi lời hứa của Đức Chúa Trời ạ, 아니면 하나님의 약속을 믿지 못할 때는요. hoặc khi mà chúng ta không có tin vào lời hứa của Đức Chúa Trời ạ, 상황과 환경을 보고 두려워하기도 하잖아요. lúc đó thì chúng ta nhìn vào hoàn cảnh và sợ hãi đúng không ạ? 예, 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng vậy ạ. 어쨌든 아브라함이 두려워서 Tóm lại, 거짓말을 했어요. vì sợ hãi nên Abraham đã nói dối ạ. 그리고 예상대로 애굽 왕이 아브라함의 아내를 빼앗아 갔습니다. Và giống như dự tính ạ, thì vua của Ai Cập đã lấy vợ của Abraham đi ạ. 근데 그때 하나님께서 개입하셨어요. Nhưng mà lúc đó thì Đức Chúa Trời đã can thiệp ạ. 그 애굽 왕에게 재앙을 내리셨습니다. Đức Chúa Trời đã giáng tai ương xuống Ai Cập ạ. 그래서 이제 애굽 왕은 재앙을 당했으니까요. 아브라함을 다시 불러서 아브라함에게 따집니다. Vì bị giáng tai ương nên lúc này vua của Ai Cập đã kêu Abraham đến và trách hỏi ạ. 왜 거짓말했냐고. Tại sao ngươi lại nói dối ta? 네 아내 데리고 가라고. Ngươi hãy đưa vợ mình vào đi. 이제 애굽 왕에게 책망을 듣고 아브라함이 다시 가나안 땅으로 돌아옵니다. Sau khi mà bị vua Ai Cập trách mà mắng như vậy thì Abraham đã quay trở lại vùng đất Canaan ạ. 처음 단을 쌓았던 곳에 다시 돌아와요. Ông đã quay lại nơi mà lần đầu tiên ông xây dựng bàn thờ cho Đức Chúa Trời ạ. 그리고 거기서 다시 하나님의 이름을 부릅니다. Và rồi ông lại kêu cầu danh của Đức Chúa Trời ở tại nơi đó ạ. 그때는 뭐라고 했을까요? Lúc đó thì liệu rằng Abraham đã nói gì ạ? 그때는 아브라함이 하나님께 뭐라고 했을까요? Có liệu rằng lúc đó Abraham đã nói gì với Đức Chúa Trời đây ạ? 하나님 죄송합니다. Con xin lỗi Đức Chúa Trời. 제가 하나님의 약속을 믿지 못했습니다. Con đã không tin vào lời hứa của Đức Chúa Trời. 그리고 애굽으로 내려갔고 Và rồi con đã xuống Ai Cập. 제가 거짓말을 했습니다. Con đã nói dối ạ. 이제 뭐 그런 회개의 말을 했을 거예요. Có lẽ rằng Abraham đã nói những lời ăn năn như vậy ạ. 아브라함은요 회개하는데 지체하지 않았습니다. Abraham đã không có chần chừ trong việc ăn năn ạ. 그리스도인이 죄를 지을 수 있을까요, 없을까요? Cơ đốc nhân liệu rằng có thể phạm tội hay không ạ? 그리스도인도 죄 지을 수 있습니다. Cơ đốc nhân cũng có thể phạm tội ạ. 그리스도인도 범죄할 수 있습니다. Cơ đốc nhân cũng có thể mắc lỗi phạm tội ạ. 새해 뜨거운 마음으로 결심했는데 그 결심이 또 무너질 수도 있습니다. Mặc dù có thể năm mới mình quyết tâm nóng bỏng nhưng quyết tâm đó của mình nó lại sụp đổ ạ. 내가 끊기로 결심했던 그것을 다시 붙잡고 있을 수도 있습니다. Cũng có thể mình quyết tâm mình vứt bỏ cái điều gì đó nhưng mà mình lại bám lấy cái điều đấy tiếp ạ.
슬프게도 우리는 결심한 그곳에서 다시 넘어집니다. Một điều đáng buồn ở đây là mình lại vấp ngã ở chính nơi mà mình đã quyết tâm 간신히 일어나서 khó khăn lắm mới vực dậy được, 다시 결심한 그곳에서 또 넘어지기도 합니다. khó khăn lắm mới quyết tâm lại được, nhưng mà mình lại vấp ngã ở chính nơi đó 대저 의인은 7번 넘어질지라도 Vì người công chính dù ngã 7 lần, 의인도 넘어집니다. người công chính cũng vấp ngã, 그리스도도 넘어집니다. cơ đốc nhân cũng vấp ngã. 우리가 이 죄성을 가진 육체를 가지고 있거든요. Chúng ta đang mang theo cái thể xác mà có bản tính tội lỗi này 이 세상은 악하고 음란한 세상입니다. Thế gian này là thế gian gian ác và gian dâm 그리고 우리를 어떻게든 넘어뜨리려고 하는 마귀가 있습니다. và bên cạnh đó còn có ma quỷ là luôn cố gắng làm cho chúng ta vấp ngã. 그래서 넘어질 수 있어요. Bởi vậy nên chúng ta cũng có thể vấp ngã. 근데 그리스도는요, 다시 일어날 수도 Nhưng 있습니다. mà cơ đốc nhân là người có đặc trưng là có thể đứng dậy lại 의인은 7번 넘어질지라도 다시 일어나려니와 Vì người công chính dù ngã 7 lần cũng đứng lên được. 하나님이 우리를 일으켜 주셔요. Đức Chúa Trời vực chúng ta dậy 하나님은요, 죄로 넘어진 우리를 다시 일깨워 주시고 일으켜 주십니다. Đức Chúa Trời làm thức tỉnh và làm cho chúng ta là những người đã vấp ngã được đứng dậy, vực dậy 그리고 우리가 다시 일어날 수 있는 방법도 가르쳐 주셨어요. Và Chúa cũng đã dạy cho chúng ta cái phương pháp để mình có thể đứng dậy 무엇입니까? Đó là gì đấy 회개예요. Đó là ăn năn 우리가 하나님께 간절히 회개하면요, Nếu như chúng ta ăn năn khao khát với Đức Chúa Trời 하나님은 그 간절한 회개의 기도를 들어주십니다. Đức Chúa Trời sẽ lắng nghe lời cầu nguyện ăn năn khao khát đó của chúng ta. 만일 우리가 우리 죄를 자백하면 저는 미쁘시고 우로우사 우리 죄를 사하시며 모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요. Còn nếu chúng ta xưng tội thì Ngài là thành tín, công chính sẽ tha tội cho chúng ta và tẩy sạch chúng ta khỏi mọi điều bất chính. 요한일서 1장 9절 말씀이에요. Đây là nội dung ở trong sách Giăng nhất đoạn 1 câu 9 제가 신앙생활하면서 깨달은 게 하나 있습니다. Có một cái điều mà thầy nhận biết được trong khi thực hiện đời sống đức tin 그리스도인이 넘어질 수 있거든요. Đó là cơ đốc nhân cũng có thể vấp ngã 다시 빨리 일어나는 게 중요한 것 같아요. Tuy nhiên quan trọng ở đây đó là mình phải nhanh chóng đứng lên dậy 죄를 짓고 자신에게 실망하고 자책하고 자학하기보다는요, So với cái việc khi mà mình phạm tội, mình cứ đắm chìm ở trong cái sự tự trách, bản thân tuyệt vọng ở trong đó, buồn bã ở trong đó 그리고 현재 상황에 그냥 그대로 머물기보다는요, Và so với cái việc là mình cứ đắm chìm và cứ đứng ở cái vị trí đó 미쁘시고 우로우신 하나님께 기도하는 겁니다. thì mình hãy cầu nguyện với Đức Chúa Trời là đấng thành tín và công chính 미쁘고 의롭지 못한 나 자신을 위해서 Mình cầu nguyện với Đức Chúa Trời vì bản thân mình là người không có thành tín và công chính 주님께 솔직하게 자백하고 간절하게 기도하는 겁니다. Đó là việc mà mình cầu nguyện một cách thành thật và chân thật với Đức Chúa Trời 우리가 다른 사람에게는 몰라도 주님께는 솔직하게 말할 수 있잖아요. Cho dù là với người khác thì có thể không được, nhưng mà dẫu vậy với Chúa thì chúng ta có thể thành thực với Chúa, đúng không ạ? 다른 사람은 몰라도 주님은 우리 말을 다 들어주시잖아요. Cho dù là không biết là người khác thì như thế nào, nhưng mà Chúa là đấng có thể lắng nghe mọi lời của chúng ta, đúng không ạ? 그래서 우리가 넘어졌을 때는요, Bởi vậy nên khi mà chúng ta vấp ngã, 다시 일어나서 mình hãy đứng dậy 하나님의 은혜의 보좌 앞으로 가서 기도하는 겁니다. Mình đứng dậy lại đến trước ngai của Đức Chúa Trời và cầu nguyện với Đức Chúa Trời 그래서 최대한 빨리 하나님과의 관계를 회복해야 되는 거예요. Chúng ta phải khôi phục mối quan hệ với Đức Chúa Trời một cách nhanh chóng nhất 그게 정말 중요한 것 같아요. Đó là điều có lẽ rất quan trọng 우리가 죄를 짓고 하나님께 회개 기도를 드릴 때 하나님은 뭐라고 하실까요? Khi mà chúng ta phạm tội, sau đó chúng ta ăn năn và cầu nguyện với Đức Chúa Trời thì liệu rằng Đức Chúa Trời sẽ nói gì với chúng ta đây 나의 사랑, 나의 어여쁜 자야 일어나서 함께 가자 하실 거예요. Có lẽ rằng Chúa sẽ nói rằng người yêu dấu của anh ơi, hãy đứng dậy và đi cùng anh, đúng không ạ? 다시 일어나라고. Chúa sẽ nói với chúng ta là hãy đứng dậy 주님은 다시 일으켜 주시고 힘을 주실 겁니다. Chúa sẽ làm chúng ta được thức tỉnh và được khơi dậy, vực dậy, đứng dậy lại 어쨌든 아브라함은 죄를 지었지만 회개하는데 지체하지 않았습니다. Mặc dù Abraham thì đã phạm tội nhưng ông không trì trệ ở trong cái việc ăn năn 이제 그리고 나서 아브라함과 롯 사이에 갈등이 생겼어요. Và sau đó thì giữa Abraham và Lot đã xảy ra cái sự mâu thuẫn 이 아브라함에게 그리고 롯에게는 많은 양과 소가 있었습니다. Phía của Abraham cũng như phía của Lot đã có nhiều chiên và động vật 근데 땅은 한정돼 있으니까요. Nhưng mà đất thì nó có hạn thôi 양과 소들이 먹을 풀도 제한되어 있는 거예요. Nên là cái số cỏ để cho chiên và bò ăn nó cũng có giới hạn 근데 목자들은 어떻게든 양과 소를
먹여야 되잖아요. Và những cái người chăn thì phải làm mọi cách để cho súc vật của mình được ăn, đúng không ạ? 그래서 아브라함의 목자와 롯의 목자가 다툰 겁니다. Bởi vậy nên giữa những người chăn của Abraham và những người chăn của Lot đã xảy ra mâu thuẫn ạ. 근데 다른 사람들이 있는 데서 다투면 보기 안 좋잖아요. Nhưng mà nếu 가족들끼리. như mà giữa gia đình với nhau mà lại xảy ra cái sự giao tranh với nhau, bất đồng với nhau trước mặt người khác thì không tốt, đúng không ạ? 그래서 그런지 이 아이들이 밖에서 말을 안 들을 때 우리 어머니들에게서 나오는 기술이 있습니다. Nên là có lẽ là bởi vì thế mà vì bình thường khi mà các con không nghe lời mẹ ở bên ngoài thì các bà mẹ sẽ có một cái tuyệt chiêu riêng của các bà mẹ. 밖에서 사람들 보는 데서 혼낼 수는 없잖아요. Ở bên ngoài thì các bà mẹ không có thể nào mà mắng con của mình ở bên ngoài trước mặt mọi người, đúng không ạ? 그래서 자녀를 뚫어지게 쳐다보거나 Nên là lúc đấy có thể là các bà mẹ sẽ bắt đầu trừng mắt với con ạ. 아니면 입으로 말합니다. Hoặc là cũng có thể nói với con ạ bằng miệng ạ. 그러니까 아브라함과 롯이 서로 다투면 주변에 있는 사람들에게 보기 안 좋잖아요. Nếu như mà giữa Abraham và Lot mà xảy ra mâu thuẫn thì những người xung quanh sẽ thấy điều đó không tốt, đúng không ạ? 예를 들어서 누가 말씀을 들으러 왔습니다. Ví dụ như có một ai đó đã đến đây để lắng nghe bài giảng ạ. 자매님들끼리 만약에 다투고 욕을 하고 있으면요. Nhưng mà nếu như mà ví dụ họ thấy cái hình ảnh là các người chị em ở đây lại chửi nhau hay là tranh cãi với nhau ạ. 말씀 들으러 온 분이 뭐라고 생각을 할까요? Nếu vậy thì liệu rằng cái người mà đến nghe bài giảng người ta sẽ nghĩ gì ạ? 야 멋있다 Ôi ngầu thế. 라고 할까요? Liệu rằng người ta có nói như vậy không ạ? 아닙니다. 도망갈 거예요. Không đâu ạ, người ta sẽ chạy luôn ạ. 어쨌든 아브라함과 롯이 다투면 서로에게도 주변에 있는 사람들에게도 좋지 않습니다. Tóm lại thì cái việc mà phân tranh xảy ra giữa Lot và Abraham sẽ không tốt cho chính bản thân hai người và không tốt cho những người xung quanh ạ. 그래서 아브라함은 어떻게든 그 갈등을 봉합하려고 했어요. Vì thế nên là Abraham muốn làm mọi cách là muốn là giải quyết cái vấn đề này để cho nó ổn thỏa. 아브라함이 롯을 불러서 좌우우좌라고 합니다. Abraham đã gọi Lot đến để nói về việc đó là trái phải trái. 롯, 네가 왼쪽으로 가면 내가 오른쪽으로 갈게. 그리고 네가 오른쪽을 선택하면 내가 왼쪽으로 갈게. 선택해. Abraham đã nói với Lot rằng là nếu như mà con chọn bên 네. nếu như mà con chọn bên trái thì ta sẽ chọn bên phải, còn nếu con chọn bên phải thì ta sẽ chọn bên trái. 근데 그때 롯은 아브라함을 떠나는 선택을 합니다. Nhưng mà lúc đó thì Lot đã đưa ra lựa chọn là rời khỏi Abraham ạ. 아브라함을 떠나는 것은 아브라함의 하나님을 떠나는 거예요. Cái việc mà rời khỏi Abraham tức là rời khỏi Đức Chúa Trời ạ. 왜 롯이 하나님을 떠나는 선택을 했을까요? Tại vì sao Lot lại lựa chọn là rời khỏi Đức Chúa Trời ạ? 목자의 다툼 때문이 아닙니다. Không phải là vì vấn đề xảy ra mâu thuẫn giữa các người chăn đâu ạ. 그건 한 가지 이유밖에 되지 않습니다. Lý do cái đấy nó chỉ là một thôi ạ. 진짜는요. Cái đấy chỉ là một trong những lý do thôi. Còn lý do thực sự ở đây ạ, 롯의 마음에 세상을 사랑하는 마음이 들어온 거예요. đó là cái tấm lòng yêu thương thế gian, yêu thích thế gian đã đi vào trong lòng của Lot ạ. 가나안 땅에 기근이 왔을 때 롯도 아브라함을 따라서 애굽으로 갔습니다. Lúc mà Canaan xảy ra nạn đói thì Lot cũng đã cùng theo Abraham xuống Ai Cập ạ. 그 애굽의 찬란한 문화들을 본 거예요. Lúc đó thì Lot đã thấy được nền văn minh, những hào hoa lộng lẫy ở Ai Cập ạ. 육신의 정욕, 어떤 이 마음, 채워줄 모든 것이 있는 그 애굽의 마음이 빼앗겼던 거예요. Tấm lòng của Lot đã bị cướp mất bởi những thứ hào hoa của Ai Cập, là cái cướp đi là những cái có thể lấp đầy được những dục vọng về mặt thể xác ạ. 베트남도 호치민과 시골은 확실히 다릅니다. 그죠? Ở Việt Nam cũng vậy ạ, giữa thành phố Hồ Chí Minh với những cái tỉnh khác thì nó khác hoàn toàn, đúng không ạ? 호치민에는 우리 육체를 즐겁게 해줄 많은 것들이 있습니다. Ở Hồ Chí Minh này có rất là nhiều cái có thể làm cho thể xác của chúng ta được vui thích ạ. 어쨌든 롯은 그 애굽 세상을 사랑하는 마음을 처리하지 못했어요. Tóm lại ạ, thì Lot đã không xử lý được cái tấm lòng yêu thích thế gian ạ. 회개하는데 지체했습니다. Lot đã trì trệ trong việc ăn năn ạ. 그러니까 결정적인 순간에 잘못된 선택을 하는 거예요. Vì thế nên trong cái khoảnh khắc quyết định thì Lot lại đưa ra cái sự lựa chọn sai lầm ạ. 우리 그리스도인들도 그럴 수 있습니다. Cơ đốc nhân của chúng ta thì cũng có thể như vậy ạ. 이성을 사랑하는 마음 들어올 수 있습니다. Có trong lòng của mình có thể đi vào cái tấm lòng là yêu thích bạn khác giới ạ. 구원받지 않았어요? Và người đó lại là người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 근데 그 마음을 잘 처리하지 못하면요. Nhưng nếu như mà mình không xử lý cái tấm lòng đó tốt ạ, 이방 결혼을 하는 선택을 할 수도 있습니다. thì có thể là mình sau này sẽ đưa ra cái lựa chọn là kết hôn ngoại bang ạ. 재물과 돈을 사랑하는 마음이 들어올 수 있습니다. Có thể là cái tấm lòng yêu thích tiền bạc vật chất nó đi vào trong lòng mình ạ. 근데 그걸 빨리 처리하지 못하면요. Nhưng nếu mình không xử lý tấm lòng đó nhanh ạ, 돈 때문에
교제를 소홀히 하는 선택을 할 수도 있어요. Thì có thể mình sẽ đưa ra cái lựa chọn là sao nhãng trong cái việc nhóm họp vì tiền bạc ạ. 스마트폰을 너무 사랑하는 마음이 들어올 수 있습니다. Có thể là cái tấm lòng yêu thích điện thoại thông minh nó đi vào trong tấm lòng mình ạ. 근데 그걸 제때 처리하지 못하면요. Tuy nhiên nếu như mà mình không xử lý cái tấm lòng đó một cách triệt để ạ, 그 스마트폰 하는 것 때문에 교제에 늦게 오는 선택을 할 수도 있어요. thì có thể là mình sẽ đưa ra cái lựa chọn là đến buổi nhóm muộn chỉ vì cái điện thoại đó ạ. 교제 안 오는 선택을 할 수도 Cũng có thể 있습니다. là mình đưa ra cái lựa chọn là không đến thông công luôn ạ. 오후에 집에 일찍 가는 선택을 할 수도 있습니다. Cũng có thể mình lựa chọn là đi về nhà vào lúc buổi chiều có thông công sớm hơn ạ. 그러니까 우리가요 잘못된 것이 들어왔을 때 빨리 그걸 알아채고 빨리 회개하는 게 필요해요. Khi mà có tấm lòng sai trái đi vào trong chúng ta thì chúng ta phải nhanh chóng nhận biết và xử lý nó luôn ạ. 롯은 그 회개하는 데 있어서 지체했어요. Lót đã trì trệ trong việc ăn năn ạ. 그리고 결국 소돔으로 들어갔습니다. Và rồi cuối cùng là Lót đã đi vào trong thành Sodom ạ. 그러면 롯이 소돔으로 갔을 때 마음에 평강이 있었을까요? 행복했을까요? Liệu rằng khi mà Lót đi vào trong thành Sodom, tấm lòng của ông có bình an không? Có hạnh phúc không ạ? 그렇지 않습니다. Không như vậy đâu ạ. 베드로후서 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Phi-rơ 2 ạ. 베드로후서 Phi-rơ 2, 2장입니다. đoạn 2 ạ. (7절) (8절) Câu 7, câu 8 ạ. 베드로후서 2장 7절 8절입니다. Phi-rơ 2, đoạn 2, câu 7, câu 8 ạ. 예, 여기 롯의 심정, 그 롯의 심령이 어떤지 나와 있는데 잘 한번 살펴보셔요. Mọi người hãy xem kỹ xem ạ, tấm lòng tâm linh của Lót ở đây như thế nào ạ. 베드로후서 2장 7절 8절을 같이 읽습니다. Phi-rơ 2, đoạn 2 từ câu 7 đến câu 8 chúng ta cùng đọc ạ. Và nếu 무법한 Ngài 자의 đã giải 음란한 cứu 행실을 Lót là 인하여 người công 고통하는 chính rất đau 의로운 buồn về 롯을 cách sống 건지셨으니 phóng túng của những 이 kẻ vô luân. 의인이 저희 중에 Vì người 거하여 công chính này 날마다 저 sống giữa họ, 불법한 nay 행실을 lại 보고 ngày linh 들으므로 hồn ông, 그 linh 의로운 hồn công 심령이 chính của ông bị giàn 상하니라. vặt bởi những hành động vô luân của họ. 롯은 의인입니다. Lót là người công chính ạ. 예, 구원받은 사람이에요. Tức là ông là người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 근데 마음이 어땠어요? Tuy nhiên tấm lòng của Lót thì như thế nào ạ? 고통이 있었어요. Rất đau buồn ạ. 의로운 심령이 상했어요. Tâm linh của Lót đã bị dằn vặt ạ. 뭔가 마음에 불편한 게 있었던 거예요. Có vẻ như có điều gì đó khiến cho ông cảm thấy bất tiện ạ. 왜요? Vì sao ạ? 무법한 자의 음란한 행실을 인하여. Đó là vì cách sống phóng túng của những kẻ vô luân ạ. 소돔 사람들이 죄를 짓는 걸 보니까 롯이 마음에 불편했던 거예요. Khi mà nhìn vào cái hình ảnh phạm tội của những người ở Sodom thì trong lòng của Lót đã cảm thấy khó chịu ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng vậy ạ. 성령님이 우리 안에 오셨어요. Thánh linh đã đi vào trong chúng ta. 내가 가면 안 되는 곳에 가면 하나님이 우리 마음을 일깨워 주십니다. Khi mà chúng ta đi đến nơi mà đáng nhẽ ra chúng ta không được đi đến thì lúc này Đức Chúa Trời sẽ làm cho chúng ta cảm thấy nhận biết ạ. 우리가 해서는 안 되는 일을 하면요 마음에 불편함을 주십니다. Khi mà chúng ta làm việc mà chúng ta đáng nhẽ ra không được làm thì Đức Chúa Trời sẽ ban cho chúng ta cảm giác khó chịu ạ. 우리 그리스도인들이 그리스도인답게 해야 될 걸 안 하면요 마음에 거리낌을 주십니다. Khi mà cơ đốc nhân chúng ta không làm điều mà chúng ta đáng ra mà chúng ta phải làm thì trong Chúa sẽ ban cho chúng ta cái tấm lòng cảm thấy vướng bận ạ. 구원받으면 달라져요. Khi mà đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì mình trở nên khác ạ. 구원받기 전에는 음란한 생각을 머릿속에 스쳐 지나갈 때 은근히 즐길 수도 있습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi có thể suy nghĩ gian dâm nó lướt qua đầu của mình và mình vui thích với cái mình tận hưởng cái suy nghĩ đó ạ. 구원받으면요 Nhưng mà khi nhận được sự cứu rỗi rồi 고통스럽습니다. lúc này thì mình lại cảm thấy đau khổ, khổ sở vì điều đó ạ. 악한 생각이 내 마음에 머물고 있을 때 고통스럽잖아요. Khi mà suy nghĩ ác, suy nghĩ xấu nó đang ở trong đầu của mình thì mình sẽ cảm thấy rất là khổ sở, đúng không ạ? 아 이러면 안 되지. Như này thì không được. 하나님께서 우리 마음을 일깨워 주시고 재촉하시는 거예요. Đức Chúa Trời đang làm thức tỉnh cũng như là hối thúc tấm lòng của chúng ta đây ạ. 원래 이 마음은 우리에게 없던 마음입니다. Vốn dĩ đây không phải là tấm lòng mà chúng ta có ạ. 죄를 아파하는 마음 원래 우리에게 없던 마음이에요. Tấm lòng đau đớn vì tội lỗi ạ. 악한 생각 때문에 고통스러워하는 마음은요 원래 우리에게 없었던 마음이에요. Cái tấm lòng cảm thấy đau đớn vì tội lỗi, vì sự gian ác ạ. Nó là tấm lòng vốn dĩ chúng ta không có ạ. 하나님이 주신 거예요. Đó là tấm lòng mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 성령님을 통해서 우리 마음을 일깨워 주시는 거예요. Chúa đang làm thức tỉnh tấm lòng của chúng ta thông qua Đức Thánh Linh ạ. 하나님께서는요 롯을 재촉하신 거예요. Đức Chúa Trời đã hối thúc Lót ạ. 그 소돔에 있으면 안 된다. Nếu như mà ở Sodom tiếp thì không được. 나와야 된다.
con phải ra khỏi đó. 거기 있어서 너에게 좋을 게 하나도 없다. Con ở đấy không có tốt gì cho con đâu. 나와야 된다. Con phải ra khỏi đó. 우리에게도 마음에 거리낌이 있습니다. Trong lòng của chúng ta cũng có những điều cảm thấy vướng bận à. 거기 있으면 안 된다. 나와야 한다. Đó là những âm thanh cho chúng ta biết rằng ở đó không được, hãy mau ra khỏi đó đi. 그거 계속 붙잡고 있으면 안 된다. 놔야 한다. Nếu như mà tiếp tục con cứ bám lấy cái đó thì không được, phải buông bỏ nó đi. 그 사람과 선을 지켜야 된다. 더 넘어가면 안 된다. Con phải giữ cái ranh giới với người kia, không được vượt quá ranh giới. 우리 마음에 거리낌, 일깨움을 주시는 거예요. Bằng sự vướng bận đó mà Chúa đang làm thức tỉnh tấm lòng của chúng ta đấy ạ. 하나님이 우리를 재촉하시는 겁니다. Đức Chúa Trời đang hối thúc chúng ta đấy ạ. 근데 롯은 마음이 상하고 심령의 고통이 있었는데도 소돔에서 나오는 걸 지체했어요. Mặc dù trong lòng của Lót cảm thấy đau buồn và bị dằn vặt ạ, nhưng mà ông lại trì trệ trong cái việc ra khỏi thành Sodom ạ. 그러니까 하나님께서 이번에는요. 전쟁의 소문을 통해서 롯의 마음을 일깨워 주십니다. Vì thế nên lần này Đức Chúa Trời đã làm thức tỉnh tấm lòng của Lót thông qua tin đồn về chiến tranh ạ. 자, 롯이 있던 곳은 남쪽이에요. 소돔성은요. 남쪽입니다. Nơi mà Lót đang ở là thành Sodom và thành Sodom này nằm ở phía nam ạ. 이 소돔과 친한 나라들이 있었어요. Và xung quanh đó có những quốc gia mà thân với lại Sodom ạ. 남부 연합이라고 할게요. Đó được cứ gọi như đó là khối liên hợp khối liên hợp miền Nam ạ. 예, 근데 이 남부 연합이 섬기던 한 왕이 있었습니다. 북쪽에. Nhưng mà khối liên hợp miền Nam này phải phục vụ một vị vua ở phía Bắc ạ. 근데 이 남부 연합이 12년 동안 북부에 있는 그 왕을 잘 섬겼는데 13년째 배반을 했습니다. Trong suốt 12 năm đó thì khối liên hợp các quốc gia ở miền Nam đã phục vụ vị vua miền Bắc tốt, nhưng vào đến năm thứ 13 thì họ đã phản nghịch ạ. 그러니까 이 왕이 화가 나잖아요. Vì thế nên cái vị vua này đã nổi giận ạ. 그래서 인근에 동맹을 맺은 나라들과 동맹을 맺습니다. 북부 연합이라고 할게요. Lúc đó thì vị vua này cùng liên minh với các quốc gia miền Bắc khác, cứ gọi cái này là khối liên minh miền Bắc ạ. 이 북부 연합에 있는 나라들이 배신자 남부 연합을 처단하기 위해서 점점 내려옵니다. Và lúc này khối liên minh miền Bắc đã bắt đầu dần dần đi từ Bắc xuống để trừng phạt những khối liên minh quốc gia miền Nam ạ. 그래서 북부 연합이 여기 정도 내려왔을 때 누구를 치고 더 내려와서 누구를 치고 더 내려와서 누구를 치고 이게 자세히 기록돼 있어요. Và ở trong Kinh Thánh có ghi chép một cách chi tiết khi mà các quốc gia liên minh miền Bắc đi xuống ạ, trên quãng đường đó thì họ liên tục đánh nước này, đánh khu vực này ạ. 이제 남부 연합이 가만히 있을 수는 없으니까 연합을 해서 전쟁을 하러 나갑니다. Và lúc này các quốc gia liên minh ở miền Nam thì cũng không có để im được. Vì vậy nên là họ cũng đã liên minh lại với nhau và để tiến ra chiến trường ạ. 근데 결국에는 롯이 살고 있던 소돔이 속한 남부 연합이 패해요. Nhưng mà cuối cùng ạ, thì ở tại nơi mà Lót đang ở là thành Sodom, ở trong khối liên minh miền Nam đã bị bại trận ạ. 그래서 롯은 가지고 있던 재산을 다 뺏깁니다. Bởi vậy nên là mọi tài sản của Lót đã bị cướp mất ạ. 그리고 롯은 북쪽으로 포로로 잡혀가요. Và lúc đấy thì Lót đã bị bắt làm tù binh về miền Bắc ạ. 그런데요, Tuy nhiên ạ, 이 성경을 읽다가 이 북부 연합국들이 남쪽으로 내려오는 과정이 굉장히 자세히 기록되어 있는 거예요. nhưng mà khi mà đọc Kinh Thánh thì lại thấy là cái nội dung ghi chép về việc những quốc gia liên minh miền Bắc này kéo xuống để đánh các quốc gia miền Nam ạ, từng cái rất là chi tiết ạ. 아니 간단하게 기록할 수 있잖아요, 성경에. Có thể là trong Kinh Thánh ghi chép nội dung này một cách đơn giản thôi cũng được, đúng không ạ? 근데 이 말씀을 준비하면서 왜 그렇게 자세히 기록해 두셨는지 제가 알게 됐습니다. Nhưng mà trong lúc mà thầy chuẩn bị bài giảng này thì thầy mới biết được rằng tại sao Kinh Thánh lại ghi chép một cách chi tiết về nội dung này ạ. 자, 여러분도 생각해 보세요. Mọi người hãy thử nghĩ xem ạ. 북부 연합국들이 계속해서 승리해서 남쪽으로 데려올 때 Vào thời điểm khi mà các quốc gia liên minh miền Bắc xuống tiến đánh khu miền Nam ạ, và họ liên tục giành chiến thắng trong các trận chiến ạ. 소돔에 살고 있는 사람들의 마음이 어땠을까요? Vậy thì tấm lòng của những người sống ở trong Sodom sẽ như thế nào đấy ạ? 두려웠을 겁니다. Có lẽ là sợ ạ. 전쟁은 두려운 겁니다. Họ sợ chiến tranh ạ. 여러분, 우리가 코로나 바이러스 들어왔을 때도요, 무서워했습니다. Kể cả khi mà dịch Corona nó đi vào xâm nhập vào thôi, chúng ta cũng đã rất sợ, đúng không ạ? 근데 코로나는요, 나는 안 걸릴 수도 있어요. Nhưng mà Corona thì mình có thể là may thì mình không mắc ạ. 코로나는요, 내가 걸려도 안 죽을 수도 있어요. Mà có thể là mình mắc nhưng cũng có thể không chết ạ. 전쟁은 그렇지 Nhưng 않습니다. mà chiến tranh thì không như vậy đâu ạ. 다 죽는 거예요. Tất cả đều chết ạ. 그러니까 북부 연합이 남쪽으로 쭉 내려올 때 소돔 사람들은 두려웠을 겁니다. Có lẽ rằng khi mà các quốc gia liên minh miền Bắc tiến xuống đánh ạ, thì những người ở tại Sodom họ đã sợ hãi ạ. 롯이 그 소돔에 살고 있었어요. Và lúc đó thì Lót đang sống ở trong Sodom ạ. 롯은 두려운 마음뿐만 아니라 한 가지 생각이 더 들었을 겁니다. Lót không phải chỉ có sợ hãi không ạ, có lẽ rằng Lót còn có thêm một tấm lòng nữa ạ.
아, 내가 아브라함을 떠나면 안 됐는데. Đáng nhẽ ra mình không được rời khỏi Abraham. 내가 소돔에 오면 안 됐었는데. Đáng nhẽ ra là mình không được xuống mảnh đất Sodom này. 지금이라도 돌아가야 되는 거 아니야? Chẳng phải là bây giờ mình nên quay trở lại hay sao? 분명히 그런 마음이 들었을 거예요. Có lẽ rằng kiểu gì Lót cũng đã có cái tấm lòng như vậy à? 그러니까 롯은요, 분명히 회개할 수 있는 기회가 충분히 있었습니다. Lót đã có đầy đủ cái cơ hội để có thể ăn năn à? 북부 연합국들이 계속해서 내려온다는 소문을 들으면서 회개할 수 있었고 그때라도 아브라함에게 돌아갈 수 있었어요. Cái lúc mà nghe tin các quốc gia liên minh miền Bắc đang đi xuống lúc đó là lúc mà Lót có thể nhận biết, ăn năn và mau chóng quay trở về với lại Abraham à? 그때로 롯은 회개하기를 지체했어요. Nhưng mà lúc đó Lót lại trì trệ trong việc ăn năn à? 소돔에서 나오는 것을 지체했어요. Ông đã trì trệ trong việc rời khỏi Sodom, ra khỏi Sodom à? 결국 포로가 됩니다. Cuối cùng là ông bị bắt đi làm tù binh à? 여러분, 말이 포로지요. 얼마나 비참했겠어요. Thưa mọi người, nói thì là tù binh thôi, nhưng mà thực tế còn khổ biết bao à? 하루아침에 내 재산을 다 빼앗겼다고 생각을 해보십시오. Mọi người hãy thử nghĩ xem trong một buổi sáng buổi chiều mọi tài sản của mình bị cướp mất à? 재산을 다 빼앗긴 것도 슬프고 서러운 일인데 Cái việc mà bị cướp mất hết tài sản cũng buồn rồi. 어디 캄보디아 같은 데로 나를 끌고 갔다고 생각을 Nhưng 해보십시오. mà mọi người hãy thử nghĩ xem bị cướp tài sản xong rồi là còn bị bắt làm tù binh sang những quốc gia như là Campuchia. 진짜 두려운 일입니다. Đó là điều rất là sợ à? 롯이 포로가 됐어요. Lót đã trở thành tù binh à? 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 회개하는 데 지체했어요. Đó là bởi vì ông đã trì trệ trong việc ăn năn à? 하나님께서는 국제 정세를 통해서도 롯의 마음을 일깨워 주셨습니다. Đức Chúa Trời cũng đã cố làm thức tỉnh tấm lòng của Lót thông qua tình hình của quốc gia. 소돔에서 나와야 한다. Phải ra khỏi Sodom. 우리 시대 국제 정세를 통해서 하나님께서 우리 마음을 일깨워 주십니다. Thông qua tình hình thế trận của quốc gia bây giờ, Chúa cũng đang làm thức tỉnh tấm lòng của chính chúng ta. 에스겔 38장에 보면 마지막 전쟁에 대한 시나리오가 기록이 되어 있습니다. Ở trong sách Ê-xê-chiên đoạn 38 có ghi chép về kịch bản về cuộc chiến tranh cuối cùng ạ. 러시아가 이란을 칠 겁니다. Nga sẽ tiến đánh Israel à? 이란과 터키 같은 나라들이 러시아 편에 설 거예요. Những quốc gia như là Iran và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ đứng về phía của Nga và tiến đánh Israel à? 근데 놀랍게도 우리 시대에 그 마지막 전쟁의 예고편을 보고 있습니다. Nhưng mà một điều đáng kinh ngạc đó chính là chúng ta đang sống ở trong một thời đại mà đang xem trước một cái bản xem trước về cuộc chiến tranh cuối cùng à? 러시아, 이스라엘, 이란 전쟁 얘기가 계속 나오잖아요. Liên tục chẳng phải là chúng ta đang nghe những tin tức chiến tranh liên quan đến Israel, Iran và Nga hay sao ạ? 구원받지 않은 사람들은 전쟁이네? 세상이 끝날 수 있겠네? 거기까지는 생각할 수 있습니다. Kể cả những người thế gian họ cũng có thể suy nghĩ, họ nhìn vào đây và suy nghĩ rằng có chiến tranh xảy ra, có lẽ rằng thế giới đang đi vào hồi kết, nhưng mà họ chỉ nghĩ được đến vậy à? 근데 우리는 한 가지를 더 생각할 수 있어요. Tuy nhiên chúng ta thì có thể nghĩ thêm nữa một cái nữa à? 주님이 곧 오시구나. Đó là Chúa sắp quay trở lại. 마지막 때가 정말 가까워졌구나. Hóa ra là thời kỳ cuối cùng đang đến rất gần. 우리는 알 수 있지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta có thể biết được điều này hay sao ạ? 지체하고 있는 우리를 하나님이 일깨워 주시는 거예요. Đức Chúa Trời đang hối thúc chúng ta là những người đang trì trệ à? 자, 아브라함은 롯이 포로로 잡혀갔다는 소문을 들었습니다. Abraham đã nghe được tin là Lót bị bắt đi làm tù binh à? 창세기 14장 Chúng ta cùng mở Sáng Thế Ký đoạn 14 à? 14절. Sáng Thế Ký đoạn 14 câu 14 à? 창세기 14장 14절입니다. Sáng Thế Ký đoạn 14 câu 14 à? 아브라함이 그 조카의 사로잡혔음을 듣고 집에서 길리고 연습한 자 318인을 거느리고 단까지 쫓아가서 Khi hay tin cháu mình bị bắt, Abraham huy động các gia nhân đã được huấn luyện gồm 318 người và truy đuổi các vua đó đến tận Dan. 아브라함이요 조카 롯이 북부 연합에 포로로 잡혀갔다라는 소식을 들었어요. Abraham đã nghe được tin tức là cháu của mình là Lót đã bị bắt làm tù binh đến các quốc gia ở bên miền Bắc. 듣고 그냥 흘려버린 게 아닙니다. Không phải là Abraham nghe xong rồi bỏ qua. 318명 훈련시키고 있는 318명의 군사를 거느리고 북쪽까지 쫓아갔어요. Mà ông đã huy động 318 các gia nhân được huấn luyện để đi đến miền Bắc ạ. 16절 같이 읽겠습니다. Câu 16 chúng ta cùng đọc ạ. Ông 모든 đoạt lại tất cả 빼앗겼던 các tài 재물과 sản 자기 và đưa 조카 cháu mình là 롯과 Lót 그 cùng tài 재물과 sản 또 các phụ nữ và 부녀와 dân chúng trở 인민을 về. 다 찾아왔더라. 예.
이걸 보면요, 아브라함의 신앙이 많이 성장했다라는 걸 알 수 있어요. Nhìn vào điều này chúng ta có thể biết được rằng là đức tin của Abraham đã trưởng thành nhiều ạ. 아브라함은 돕는 신앙이 됐습니다. Bởi vì đức tin của Abraham lúc này đã trở thành một đức tin giúp đỡ ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 자신의 사람들을 데리고요, Ông dẫn theo người của mình à? 자신의 돈을 들여서요, Ông dùng tiền của mình, 자신의 시간을 들여서요, ông dùng thời gian của mình nữa 조카 롯을 구하러 갑니다. để đi cứu Lót ạ. 성장한 신앙은요, 돕는 신앙이에요. Đức tin trưởng thành là đức tin giúp đỡ người khác ạ. 성장한 신앙은 형제 자매들의 어려움을 보고 지나치는 게 아니라 돕는 겁니다. Đức tin trưởng thành là đức tin khi mà nhìn thấy khó khăn của anh chị em khác thì không phải là lướt qua mà là giúp đỡ ạ. 그 마태복음 25장에 보면 마지막 때의 심판의 내용이 기록되어 있습니다. Ở trong sách Matthew đoạn 24 có ghi chép về việc phán xét cuối cùng ạ. 그때 우리 그리스도인들의 특징이 나와 있거든요. Ở trong đó có ghi chép về đặc trưng của Cơ Đốc nhân ở thời kỳ cuối cùng ạ. 그건요, 보고 지나치지 않았다예요. Đó là dù nhìn nhưng không có bỏ qua. 한 형제가 굶주림을 보고 그냥 지나치지 않고 먹을 걸 주고, Khi mà thấy có anh em nào bị đói thì không có bỏ qua mà là cho cái ăn à. 한 형제가 아팠다는 소식을 듣고 그냥 지나치는 게 아니라 찾아가고, Khi mà nghe thấy tin anh em nào bị bệnh à thì không phải là mình lướt qua mà mình đến thăm à. 벗은 것을 보고 옷을 주고, Thấy ai trần truồng thì cho áo mặc à. 목마른 것을 보고 마실 걸 주고, Thấy ai khát nước thì cho nước à. 예, 그게 성장한 신앙이에요. Đó chính là đức tin trưởng thành à. 돕는 신앙입니다. Đó là đức tin giúp đỡ à. 그러니까 기도 부탁을 듣고 그냥 지나치는 게 아니라 기도하는 신앙이 성장한 신앙이에요. Đức tin trưởng thành là đức tin khi mà nghe lời nhờ vả cầu nguyện, không phải cứ thế mà lướt qua mà là cầu nguyện cho à. 형제 자매들의 어려움을 보고 지나치는 게 아니라 찾아가고 도와주는 게 돕는 신앙이에요. Đức tin giúp đỡ là đức tin khi nghe thấy anh chị em có điều gì khó khăn thì không phải là mình lướt qua mà mình tìm đến và giúp đỡ à. 아브라함의 신앙이요, 많이 성장했어요. Đức tin của Abraham đã trưởng thành hơn nhiều à. 돕는 신앙이 Đã 됐습니다. trở thành một đức tin giúp đỡ à. 그리고 담대한 신앙이 Và 됐습니다. trở thành một đức tin can đảm dạn dĩ à. 아까 아브라함이 기근 때문에 죽을까봐 애굽으로 내려갔었잖아요. Chẳng phải lúc nãy là Abraham đã đi xuống Ai Cập vì sợ chết đói đúng không ạ? 근데요, 롯이 잡혔다는 소식을 듣고 죽음을 각오하고 롯을 찾으러 갑니다. Nhưng mà lúc này khi mà nghe tin Lót bị bắt đi làm tù binh thì Abraham đã cược cả mạng sống của mình liều chết để đi cứu Lót à. 전쟁은요, 내가 죽을 수도 있는 거예요. Trong chiến tranh cũng có thể là sẽ bị chết à. 그럼에도 불구하고 아브라함은 조카 롯을 구하러 갑니다. Dẫu vậy Abraham vẫn đi cứu cháu của mình là Lót à. 뿐만 아니라 이 아브라함에게는요, 동맹을 맺은 자들이 있었어요. Không phải chỉ như vậy Abraham còn cũng có những người đồng minh với mình 여기 13절에 Ở trong câu 13. 도망한 자가 와서 히브리 사람 아브라함에 구하니 때에 아브라함이 아모리 족속 마므레의 상수리 숲을 근처에 거하였더라. 마므레는 에수골의 형제요 또 아넬의 형제라. 이들은 아브라함과 동맹한 자더라. Có một người thoát được đến báo cho Abraham, người Hebrew. Abraham đang sống ở gần cây sồi của Mamre, người Amorit, anh của Eshcol và Ane. Cả ba người này đều đã liên kết với Abraham. 여러분, 마므레, 에수골, 아넬 이 사람들과 아브라함의 첫 만남이 어땠을까요? Thưa mọi người, cái cuộc gặp đầu tiên giữa Mamre, Eshcol và Ane 아브라함이 thì đã 처음 như thế nào ạ? 아브라함이요, 이 마므레 그 상수리 숲을 근처에 왔을 때 그 사람들이 아브라함을 경계하지 않았겠습니까? Liệu rằng chẳng phải khi mà Abraham đến gần cây sồi của Mamre thì họ sẽ cảnh giác đúng không ạ? 경계했을 거예요. Có lẽ là họ sẽ đã cảnh giác đấy ạ. 아브라함에게 양과 소가 많았잖아요. Bởi vì Abraham thì có nhiều chiên và bò. 안 그래도 땅은 한정돼 있는데 Và dù sao đi nữa thì đất thì cũng có hạn thôi ạ. 공감을 잘 못하시는 것 같아요. Có vẻ như mọi người không có đồng cảm được cái điều 자, này. 여러분들이 Mấy ạ? 롯데마트 사거리 앞에서 반미를 팔고 있었습니다. Ví dụ như là mọi người đang bán bánh mì ở ngay trước ngã tư ở Lotte. 근데 누가 옆에 와서 반미를 또 파는 거예요. Nhưng mà sau đó lại có ai đó cũng đem theo một cái xe bánh mì tương tự bán cạnh mình ạ. 그 사람이 사랑스러워 보일까요? 미워 보일까요? Lúc này mình có thấy người đó đáng yêu hay là thấy đáng ghét ạ? 미워 보이겠죠. Mình thấy đáng ghét đúng không ạ? 나 혼자 이 반미를 다 팔아야 되는데. Đáng nhẽ ra là mình phải tranh cái thị trường này để một mình bán hết bánh mì của mình ạ. 분명히 이 마므레, 에수골, 아넬도 처음에는 아브라함을 경계했을 거예요. Có lẽ rằng ban đầu Mamre, Ane
và Ekron. cũng đã cảnh giác với lại Abraham à. 근데 어떻게 동맹을 맺었을까요? Nhưng mà làm thế nào thì họ lại có thể đồng minh với lại Abraham đây ạ? 요셉과 보디발의 관계 속에서 그 답을 찾을 수 있습니다. Chúng ta có thể tìm được đáp án này thông qua mối quan hệ của Joseph và Potiphar. 요셉이 정직했습니다. Joseph là một người chính trực ạ. 요셉이 성실했습니다. Joseph là một người siêng năng ạ. 그러니까 보디발이요, 요셉이 하나님과 함께 하심을 봤어요. Bởi vậy nên là Potiphar đã thấy được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với Joseph ạ. 아, 얘는 좀 다르네. Có vẻ thấy người này là khác. 마찬가지입니다. Cũng tương tự như vậy ạ. 처음에는 사람들이 아브라함을 경계했을 수 있지만 Có thể mặc dù ban đầu người ta cảnh giác với lại Abraham ạ, 아브라함의 진실함과 그 정직함을 볼 때 그들의 마음이 점점 열렸을 nhưng 거예요. mà khi họ thấy được sự chân thật và thành tâm của Abraham thì họ đã mở lòng ạ. 그리고 동맹까지 맺게 된 겁니다. Và thậm chí là họ còn liên kết với Abraham ạ. 우리 그리스도인들도 그렇지 Có 않습니까? đông nhân của chúng ta chẳng phải cũng như vậy hay sao ạ? 우리가 회사에 들어왔습니다. Chúng ta đi vào làm việc ở công ty ạ. 우리는 군 안 받은 사람들처럼 술을 먹지 않습니다. Chúng ta thì không uống rượu giống như những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 죄악을 즐기지도 않습니다. Chúng ta cũng không vui thích với lại tội lỗi ạ. 그리고 전도합니다. Và mình truyền giảng ạ. 그러면 사람들이 이상하게 Lúc đầu thì 쳐다보잖아요. người ta thấy mình kỳ ạ. 처음에 경계합니다. Và lúc đầu người ta cảnh giác với mình ạ. 근데 점점 우리 그리스도인들의 진심을 알게 되면서 마음을 열잖아요. Nhưng mà khi mà dần dần thời gian trôi qua người ta nhận biết được cái tấm lòng thật, chân thật của mình ạ, thì họ bắt đầu mở tấm lòng đúng không ạ? 그러면서 구원받는 역사까지 있잖아요. Và rồi từ đó mà dẫn đến công việc của sự cứu rỗi hay sao ạ? 하나님 아래서 같이 동맹을 맺게 되잖아요. Và chẳng phải là mình được liên kết với những người đó ở dưới Đức Chúa Trời hay sao ạ? 그러니까 아브라함은요, 자기가 있는 곳에서 정말 정직하고 성실하게 하나님을 섬기며 살았던 겁니다. Abraham đã sống một đời sống thực sự thành tín, chân thực trước mặt Đức Chúa Trời ở tại vị trí của mình ạ. 뿐만 아니라 이 사람들이 전쟁에까지 같이 참여를 해요. Và không chỉ vậy, những người này còn cùng với Abraham để tham gia chiến tranh ạ. 24절. Câu 24 ạ. 이제 전쟁을 승리하고 돌아오는 길에 있었던 일입니다. Đây là việc xảy ra trên đường khi mà họ đã giành chiến thắng và quay trở về ạ. 오직 소년들의 먹을 것과 나와 동행한 아넬과 에스굴과 마므레라고 되어 있습니다. Tôi không nhận gì cả ngoại trừ những gì các thanh niên tôi đã ăn và phần thuộc về những người đi cùng với tôi là Ane, Ekron và Mamre. 이 세 사람이 아브라함이 전쟁을 하러 갔는데 함께했어요. Ba người này đã cùng đồng hành với Abraham trong cuộc chiến ạ. 호치민에서 하노이 여행 가는데 같이 간 게 아닙니다. Chứ không phải là đi du lịch từ Hồ Chí Minh ra Hà Nội đâu ạ. 전쟁은 죽을 수도 있는 거예요. Mà là tham chiến ạ. 근데 Chiến tranh thì có thể chết ạ. 그 전쟁의 길에 함께 동역을 합니다. Tuy nhiên trên cái con đường chiến tranh đó họ lại cùng đồng hành với Abraham ạ. 그러니까 아브라함에게는 믿음의 동역자가 있었어요. Abraham đã cũng có những người đồng hành với đức tin ạ. 여러분, 주님 뜻대로 살려고 할 때요, 주님은 믿음의 동역자를 붙여주십니다. Thưa mọi người, khi mà chúng ta muốn sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ gắn cho chúng ta những đồng minh của đức tin ạ. 여러분이 주님의 일에 수고하고 헌신하실 때 그때에 주님은 믿음의 동역자를 또 붙여주셔요. Khi mà chúng ta vất vả hy sinh vì công việc của Chúa thì Chúa cũng gắn cho chúng ta những đồng minh của đức tin ạ. 협력해서 수고함으로 더 큰 하나님의 일을 할 수 있도록 도와주셔요. Chúa sẽ giúp đỡ để cho chúng ta có thể cùng hiệp lực và vất vả làm công việc của Chúa tốt hơn nữa. 안타깝게도 소돔에서 나오기를 지체했던 롯에게는 동역자가 없었습니다. Nhưng một điều đáng tiếc thay đó là Lót, người đã chần chừ trong việc rời khỏi thành Sodom đã không có người đồng minh ạ. 롯은 도움 받는 신앙이었어요. Đức tin của Lót là đức tin nhận sự giúp đỡ ạ. 도움 주는 신앙이 안 됐습니다. Không trở thành được một đời sống đức tin giúp đỡ người khác ạ. 신앙이 거기 정체돼 버렸어요. Đức tin của Lót đã trì trệ ở tại đó ạ. 우리도 돕는 신앙이 될 수 있고 도움 받는 신앙이 될 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể trở thành một đức tin giúp đỡ, nhưng cũng có thể trở thành một đức tin nhận sự giúp đỡ ạ. 형제자매님들을 위해서 연락하시는 분들이 있죠. Cũng có những anh chị em mình liên lạc với những anh chị em khác đúng không ạ? 형제자매님들을 찾아가시는 분들이 있죠. Cũng có những anh chị em là tìm đến tận với anh chị em ạ. 형제자매님들을 돕는 분들이 있습니다. Cũng có người là giúp đỡ anh chị em ạ. 돕는 신앙이에요. Đó là đức tin giúp đỡ ạ. 자주 연락을 받는 분들도 있습니다. Cũng có những anh chị em là thường xuyên được nhận liên lạc ạ. 왜 연락을 받을까요? Tại vì sao lại nhận được liên lạc ạ? 형제자매들이 걱정된 거예요. Bởi vì là anh chị em khác lo cho mình ạ. 교회 잘 나오시라고. Để muốn giúp mình được đến hội thánh thường xuyên hơn ạ. 그러니까 또 찾아가고요. Bởi vậy nên mà cũng mới tìm đến ạ. 회개하기를 지체했던 롯은 신앙이 정체됐어요. Đức tin của Lót, người đã trì trệ trong việc ăn năn, đã đứng im tại chỗ. 그리고 포로로 잡혀갔습니다. Và Lót đã bị bắt đi làm tù binh ạ. 자, 이제 롯이 아브라함에 의해서 구원을 받았어요. Abraham
롯이 아브라함에 의해서 구원을 받았어요. Nhờ Abraham thì Lót đã nhận được sự cứu rỗi à? 그러면 이제 다시 소돔으로 가면 안 되잖아요. Và đáng nghĩa ra em xin phép dịch lại câu trước ạ. Nhờ Abraham mà Lót đã được cứu khỏi làm tù binh ạ. Và đáng lẽ ra lúc này thì Lót không được quay trở về Sodom nữa ạ. 근데 롯이요 또 소돔으로 갑니다. Nhưng mà Lót lúc này lại quay trở về Sodom tiếp ạ. 저도 이해가 잘 되지 않습니다. Và thầy không hiểu nổi điều này ạ. 또 한편으로는 이해도 됩니다. Nhưng mà một phần thì cũng hiểu ạ. 하나님 말씀하셨거든요. 주의 징계하심을 경히 여기지 말라. Đức Chúa Trời đã phán là đừng xem thường sự sửa phạt của Đức Chúa Trời ạ. 여러분 징계는 하나님의 사랑입니다. Từ mọi người, sự sửa phạt chính là tình yêu thương của Đức Chúa Trời đấy ạ. 내가 원치 않는 일이 일어났을 때 마음이 아플 때는요. Khi mà chúng ta gặp phải những hoàn cảnh mà chúng ta không mong muốn và đau lòng ạ. 진짜 한번 우리가 돌아봐야 될 때예요. Đó là lúc mà chúng ta thực sự cần phải nhìn nhận lại mình ạ. 하나님께서 우리 마음을 일깨워 주신 걸 수 있어요. Đó cũng có thể là điều mà Đức Chúa Trời đang muốn làm thức tỉnh tấm lòng của chúng ta đấy ạ. 징계를 통해서요. Thông qua sự sửa phạt ạ. 하나님은 하나님의 자녀, 사랑하는 자녀들을 반드시 징계하십니다. Đức Chúa Trời nhất định sẽ sửa phạt con cái yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 근데 우리는 그 징계를 경히 여기면 가볍게 보면 안 되는 Nhưng 겁니다. mà nếu như mà chúng ta xem thường, chúng ta xem nhẹ cái sự sửa phạt đó của Đức Chúa Trời thì không được ạ. 개가 그 토한 것을 도로 먹는 것 같이 미련한 자는 미련한 일을 거듭 행하느니라. Kẻ ngu dại lặp lại việc ngu dại của mình, khác nào con chó đã mửa ra rồi liếm lại. 미련한 자에게는 미련한 것이 징계가 되느니라. Sự điên rồ hình phạt là hình phạt của kẻ ngu dại. 내가 어떤 잘못으로 인해서 징계를 받았다면 Nếu như mà mình đã bị sửa phạt bởi một cái điều sai trái nào đó mà mình đã làm, 다른 사람은 몰라도 나는 알잖아요. cho dù người khác không biết nhưng mình biết ạ. 이거 하나님 징계구나. Mình biết được rằng đây là sự sửa phạt của Đức Chúa Trời. 그때는 우리가 지체해서는 안 되고 신속히 돌이켜야 할 Lúc 때입니다. đó nếu chúng ta mà trì trệ thì không được, mà chúng ta phải nhanh chóng ăn năn ạ. 자, 다시 창세기 19장 돌아오고 Chúng ta cùng mở 있습니다. lại sách Sang Thế Ký đoạn 19 ạ. 오늘 처음 읽었던 본문입니다. Quay trở lại cái câu Kinh Thánh chủ đề ngày hôm nay chúng ta mới đọc ạ. (15절) Câu 15 ạ. 동틀 때에 천사가 롯을 재촉하여 가로되 일어나 여기 있는 내 아내와 두 딸을 이끌라 이 성의 죄악 중에 함께 멸망할까 하노라. Rạng sáng, hai thiên sứ hối thúc Lót, hãy mau dẫn vợ và hai con gái ngươi đang ở đây đi ngay, kẻo ngươi cũng bị chết lây khi thành phố này bị trừng phạt chăng. 이제 진짜 몇 시간 후면요 소돔성은 불과 유황비로 인해서 멸망하게 됩니다. Thực sự là chỉ vài giờ sau nữa thôi thì thành Sodom này sẽ bị hủy diệt bởi lửa và mưa lưu huỳnh ạ. 천사들은 롯을 재촉했습니다. Các thiên sứ thì đã hối thúc Lót ạ. 그때도 롯은 지체했어요. Nhưng mà lúc đó Lót vẫn trì trệ ạ. 롯은 두 가지 확실한 사실을 알았습니다. Lót đã biết hai điều rõ ràng chắc chắn ở đây ạ. 소돔성은 곧 불타 멸망한다. Đó là thành Sodom này sớm sẽ bị cháy bởi lửa ạ. 여기서 살 수 있는 유일한 길은 소돔성을 나가는 것이다. Và con đường sống duy nhất ở đây đó chính là ra khỏi thành Sodom. 롯은 확실한 이 두 가지 사실을 알았습니다. Lót đã biết rõ hai sự thật này ạ. 그런데 지체했어요. Nhưng mà Lót vẫn trì trệ ạ. 롯이 알고 있었던 사실, 그 두 가지 사실을요, 우리도 알고 있습니다. Hai sự thật mà Lót biết này, đó cũng là hai sự thật mà chúng ta biết ạ. 이 세상은 곧 불로 멸망한다. Thế gian này sớm sẽ bị hủy diệt bởi lửa ạ. 이 멸망에서 살 수 있는 유일한 길은 구원을 받는 것이다. Và cái con đường duy nhất để có thể thoát ra khỏi đây 구원을 받는 것이다. đó chính là nhận sự cứu rỗi ạ. 우리는 이 두 가지를 알 수 있습니다. Chúng ta có thể biết hai điều này ạ. 알고 있습니다. Chúng ta biết ạ. 그러면 우리 형제자매님들은 정말 재촉해서 전도를 하고 계십니까? 아니면 지체하고 계십니까? Nhưng mà anh chị em của chúng ta thì đang nhanh chóng trong việc truyền giảng hay là chúng ta lại đang chần chừ trì trệ trong việc truyền giảng ạ? 지체하고 있다면 이유는 무엇입니까? Nếu như mà chúng ta đang chần chừ, chúng ta đang trì trệ thì lý do đó là gì đây ạ? 근데 이 아브라함은 심판의 사실을 알고 하나님께 간절히 기도했습니다. Khi mà Abraham biết về sự phán xét thì Abraham đã cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời ạ. 자기가 할 수 있는 것을 했어요. Abraham đã làm những việc mà mình có thể làm ạ. 아브라함은요 롯을 위해서 간절히 기도했습니다. Abraham đã cầu nguyện khao khát cho Lót ạ. 하나님, 소돔에 의인 50명이 있어도 멸망시키시겠습니까? Đức Chúa Trời ơi, nếu như trong thành Sodom chỉ cần có 50 người công chính thôi, Đức Chúa Trời cũng sẽ phán xét thành đó sao? 구원해 주시면 안 되겠습니까? Đức Chúa Trời có thể cứu vớt thành đó hay không? 45명은요?
Hay là 40 người thì thế nào ạ? 40명은요? Hay 45 người thì thế nào? Hay 40 người thì thế nào ạ? 10명은요, 하나님? Hay 10 người thì thế nào ạ? 10명만 있어도 좀 용서해 주십시오. Chỉ cần có 10 người công chính thôi thì nguyện xin Chúa cũng tha thứ cho thành đó. 아브라함이요, 롯을 위해서 간절히 기도했던 거예요. Abraham đã cầu nguyện một cách khao khát cho Lót ạ. 자기가 할 수 있는 걸 했습니다. Abraham đã làm hết sức những việc mà mình có thể làm ạ. 롯은 바로 옆에 있는 가족을 전도하기에도 지체했어요. Nhưng mà Lót lại còn trì trệ chần chừ trong việc là truyền giảng cho chính cả gia đình thân cận ở bên cạnh mình ạ. 아브라함은 멀리 있는 가족을 위해서도 전도했습니다. Nhưng mà Lót- 기도했습니다. Nhưng mà Abraham thì đã Abraham thì đã cầu nguyện khao khát kể cả cho gia đình của mình ở xa. 전도의 노력을 한 거예요. Abraham đã nỗ lực trong việc truyền giảng ạ. 그러니까 롯은요, 전도하는데도 지체했어요. Nhưng mà Lót thì lại chần chừ trì trệ trong việc truyền giảng ạ. 자, 이제 소돔성이 심판을 받았습니다. Thành Sodom đã bị phán xét ạ. 근데 그때 롯이 아브라함에게 다시 돌아갈 수 있었는데 그때도 아브라함에게 돌아가지 않았어요. Lúc đó Lót đã có thể quay trở về với Abraham nhưng Lót vẫn không quay về ạ. 그러고 나서 무슨 일이 있었는지 기억하시죠? Và mọi người cũng nhớ là sau đó đã có chuyện gì xảy ra đúng không ạ? 두 딸이요, 아버지 롯과 동침을 해서 아이를 낳습니다. Hai con gái của Lót thì đã ăn nằm với lại bà của mình và sinh con ạ. 두 딸이 아버지 롯에게 술을 먹이려는 계획을 세우고 술을 먹입니다. 그리고 아버지가 술로 인해서 정신 못 차릴 때 동침을 해요. Hai con gái của Lót thì đã lên kế hoạch chúc rượu cho bà và đợi lúc mà bà không còn tỉnh táo thì đã ăn nằm với bà. 롯이 소돔에 있을 때 술을 먹었던 것 같습니다. Có vẻ như ở tại thành Sodom lúc đó thì Lót đã uống rượu ạ. 그러니까 그걸 딸들이 봤으니까 아버지에게 술을 먹이자라는 계획을 세웠겠죠. Vì nhìn thấy điều đó nên là các con gái mới lên kế hoạch là chuốc rượu bà. 여러분, 여러분들은 봉사회 형제님들에게 술을 선물해 보겠다는 생각을 해본 적 있으세요? Mọi người ạ, thưa mọi người đã bao giờ từng có cái suy nghĩ là sẽ tặng rượu cho các người anh em ở nhóm ông bố không ạ? 그런 생각하지 않습니다. Hoàn toàn là mình chưa bao giờ nghĩ đến cái việc đấy đúng không ạ? 우리 봉사 형제님들 술을 안 드시거든요. Bởi vì là các anh em trong nhóm ông bố thì không có uống rượu ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? Phải không ạ? 대답이 없으시네요. Mọi người không có câu trả lời ạ. 오해하시면 안 됩니다. Mọi người đừng hiểu lầm nha. 네, 너무 당연한 질문이라서 봉사회 형제님들이 대답 안 하신 거예요. Tại vì thầy hỏi câu đương nhiên quá nên là các anh em ở nhóm ông bố mới không trả lời đấy ạ. 혹시 술을 끊지 못한 분이 계시다면, Nhưng mà nếu như mà vẫn có người vẫn chưa có cai được rượu ạ. 지체하고 있는 분이 계시다면 Nếu như vẫn có người đang chần chừ trong việc này ạ. 네, 올해 한번 끊어 보셔요. Nếu vậy thì năm nay ạ, mình hãy quyết tâm thực sự là cắt bỏ điều đó đi ạ. 하나님이 도와주십니다. Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ ạ. 네, 하나님이 도와주셔요. Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ ạ. 그리고 하나님께 더 크게 쓰임 받을 수 있습니다. Và Đức Chúa Trời sẽ được Đức Chúa Trời sử dụng to lớn hơn đấy ạ. 어쨌든 롯이 소돔에서 돌아오기를 지체하니까 이제 가족들의 이두 딸의 신앙이 완전히 망가져 버렸어요. Vì Lót đã chần chừ trong việc quay trở lại ạ. Vì thế nên đức tin của hai con gái của Lót đã hoàn toàn là bị hỏng ạ. 결정적인 순간에 두 딸들이요, 세상의 도리를 쫓아 세상 가치관을 따라서 선택을 한 겁니다. Trong lúc quan trọng, trong lúc cần quyết định ạ, thì hai con gái của Lót đã đưa ra sự lựa chọn mang tính thế gian ạ, hướng về thế gian ạ. 여러분, 자녀들에게 영향을 주는 것은 부모님이 본을 보이는 겁니다. Thưa mọi người, cái việc mà gây ảnh hưởng cho con cái là đến từ việc mà ba mẹ làm gương ạ. 이 부모님들의 평소의 신앙이요, 자녀들에게 큰 아주 좋은 영향을 끼칩니다. Đức tin thường nhật của ba mẹ đó là cái sự ảnh hưởng lớn đến con cái ạ. 그 아브라함이 이삭을 번제로 바칠 때요, Khi mà Abraham dâng con trai của mình là Isaac lên làm tế lễ thiêu ạ. 그 모리아산에 올라가는데 이삭이 아브라함에게 물었습니다. Lúc đó thì Isaac trong khi đang đi lên núi ạ thì đã hỏi cha của mình ạ. 아버지, Cha ơi, 불도 있고 나무도 있는데 양은 어디 있어요? ở đây có lửa, có củi rồi nhưng chiên đâu? 무슨 뜻입니까? Điều này có nghĩa là gì ạ? 이삭이 아버지가 번제 드리는 걸 자주 봤던 거예요. Tức là Isaac đã thường xuyên nhìn thấy cái cảnh mà cha mình dâng tế lễ thiêu rồi ạ. 그러니까 양을 태워서 하나님께 드리는 걸 자주 봤던 거예요. Tức là Isaac cũng đã nhìn thấy cái hình ảnh mà chiên bị thiêu nhiều lần rồi ạ. 그러니까 번제를 드릴 때는 양이 있어야 된다는 걸 이삭이 안 겁니다. Nên là Isaac mới biết được rằng là khi mà dâng tế lễ thiêu thì cần phải có chiên ạ. 아니 아버지, 불도 있고 나무도 있는데 양은 어디 있어요? Cha ơi, củi và lửa đã sẵn sàng nhưng chiên con ở đâu?
여러분 애들이 안 보는 것 같아도요 다 봅니다. Thưa mọi người, nhìn trẻ con có vẻ là không có biết, không để ý thôi, nhưng mà trẻ con thấy hết đấy ạ. 우리 가족들이요 안 보는 것 같아도 서로의 신앙을 다 보고 있습니다. Cho dù có thể là có vẻ như gia đình của mình không có để tâm nhìn vào đức tin của mình đâu thôi, nhưng mà thực ra mọi người nhìn đấy ạ. 저희 하노이에 봉사회 형제님 한 분이 계십니다. Ở Hà Nội, ở Hội Thánh Hà Nội thì có một người anh em trong nhóm ông bố như thế này ạ. 아내가 구원을 받지 못했어요. Vợ của người anh em thì chưa có nhận được sự cứu rỗi ạ. 근데 이분은 매일 아침에 정해진 그 장소 거실에서 성경을 읽는 습관이 있어요. Nhưng mà người anh em này thì có thói quen là mỗi buổi sáng vào cái giờ mà mình quy định sẽ ngồi ở tại cái chỗ cố định của mình để đọc kinh thánh ạ. 하루는 아내가 그 형제님에게 물어봤대요. Nhưng mà thế bảo có một ngày vợ của người anh em này có hỏi người anh em này một câu ạ. 여보, 오늘은 왜 성경 안 읽어요? Mình ơi, sao hôm nay mình không có đọc kinh thánh? 무슨 뜻이에요? Câu đó nghĩa là sao ạ? 형제님이 매일 성경 읽는 걸 아내가 봤던 거예요. Đó là người vợ này thấy được cái hình ảnh là ngày nào chồng của mình là người anh em này cũng đọc kinh thánh ạ. 근데 오늘은 안 읽으니까 궁금해서 물어본 겁니다. Nhưng mà bởi vì hôm nay thấy không có đọc nên là thắc mắc mới hỏi ạ. 아브라함은 하나님을 사랑하는 마음으로 번제를 드린 겁니다. Abraham dâng tế lễ thiêu lên cho Đức Chúa Trời vì lòng yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 그걸 이삭 보여주려고 한 게 아니에요. Chứ không phải là Abraham làm vậy là để cho Isaac nhìn vào ạ. 근데 이삭은 봤어요. Nhưng mà Isaac đã thấy điều này ạ. 아브라함의 신앙을 봤어요. Ông đã thấy được đức tin của Abraham ạ. 여러분, 백문이 불여일견이란 말이 있습니다. Thưa mọi người ta có câu đó là trăm nghe không bằng một thấy ạ. 100번 듣는 것보다 한 번 보는 게 낫다고 했습니다. Tức là so với việc nghe 100 lần thì thấy một lần còn hơn ạ. 그러면 100번 보는 것은 한 번 보는 것보다 얼마나 큰 효과가 있을까요? Vậy thì cái việc mà thấy cả 100 lần hơn việc thấy một lần thì nó còn có hiệu quả lớn hơn biết bao ạ. 여러분, 우리 각자가 주님 안에서 바르게 살아갈 때 우리가 서로 좋은 영향을 주고받을 수 있습니다. Khi mà chúng ta sống một cách đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời thì bởi điều này nó sẽ gây ảnh hưởng tốt, có cái sức ảnh hưởng tốt cho nhau ạ. 서로 배울 수 있어요. Sẽ giúp cho chúng ta có thể được học hỏi ạ. 자, 늘 지체했던 롯의 결과가 어떻게 됐을까요? Kết quả của Lót, một người luôn chần chừ, đó là gì đây ạ? 전 재산을 잃었습니다. Lót đã mất toàn bộ tài sản ạ, 아내를 잃었습니다. mất vợ ạ. 자녀들이요 세상 사람처럼 됐어요. Con cái thì trở nên giống như người thế gian ạ. 게다가 그 자녀들을 통해서 두 아들이 나왔습니다. Và rồi là Lót lại sinh ra hai người con thông qua hai đứa con gái đó ạ. 아들도 아니고 손자도 아니에요. Hai người con này không phải là con mà cũng không phải là cháu ạ. 롯이 정말 괴로웠을 겁니다. Có lẽ rằng Lót đã rất khổ sở ạ. 너무 힘들었을 거예요. Có lẽ rằng Lót đã rất đau đớn ạ. 그 아이들을 볼 때마다 너무 힘들었을 거예요. Có lẽ rằng mỗi khi mà nhìn thấy những đứa con đó thì Lót đã rất đau đớn ạ. 후회했을 겁니다. Có lẽ cũng đã hối hận ạ. 아, 내가 빨리 돌아갔어야 했는데. Biết thế lúc đấy đáng nhẽ ra mình phải quay trở về nhanh chóng. 내가 소돔성에 있지 않고 빨리 아브라함에게 돌아갔어야 됐는데. Đáng nhẽ ra là mình không được ở Sodom mà phải quay trở về với Abraham một cách nhanh chóng. 아, 내가 징계 받았을 때 그때라도 아브라함에게 돌아갔어야 됐는데. Đáng nhẽ ra lúc đấy khi mà mình bị xử phạt thì mình phải nhanh chóng quay trở về với Abraham. 소돔성이 멸망당한 이후에라도 내가 그때라도 아브라함에게 돌아갔어야 되는데. Đáng nhẽ ra ngay khi mà ít nhất là thành Sodom bị hủy diệt đó thì mình ít ra cũng phải quay trở về với Abraham rồi. 늘 지체했던 롯에게 남은 것은 후회와 슬픔과 상실뿐이었습니다. Điều còn lại duy nhất với Lót, một người luôn chần chừ, đó chính là sự hối hận, buồn đau và mất mát ạ. 원하지 않는 현실을 마주해야 했어요. Ông đã phải đối diện với sự thật mà mình không mong muốn ạ. 자신뿐만 아니라 주변 사람들에게도요. 그 어떤 좋은 영향을 끼치지 못했어요. Lót đã không có thể gây được bất cứ một sự ảnh hưởng nào tốt cho những người xung quanh hay thậm chí là chính gia đình gần gũi của mình. 여러분, 우리가 작년의 신앙생활을 돌아볼 때 어떻습니까? Khi mà mọi người nhìn lại đức tin của mình trong năm ngoái, mọi người thấy thế nào ạ? 후회되는 게 있습니다. Có những điều mà khiến mình hối hận ạ. 우리가 후회가 된다면요. Và nếu như mà mình thấy hối hận ạ, 다시는 지체해서는 안 되겠어요. thì mình không được chần chừ hơn nữa bởi việc đó ạ. 지체해서 남는 것은 상실과 후회뿐입니다. Điều còn lại sau sự chần chừ chỉ có duy nhất đó là hối hận và mất mát ạ. 근데 아브라함처럼 돌이키면요. Nhưng nếu như mà chúng ta ăn năn, quay đầu lại giống như Abraham ạ, 신앙이 성장합니다. đức tin của mình sẽ trưởng thành ạ. 돕는 신앙이 됩니다. Mình sẽ trở thành một đức tin giúp đỡ ạ. 담대한 신앙이 됩니다. Mình sẽ trở thành một đức tin mạnh mẽ ạ. 동역하는 신앙이 됩니다. Trở thành một đức tin động lực ạ. 하나님의 đồng hành 동역자를 ạ. 붙여주십니다. Đức Chúa Trời sẽ gắn cho mình người đồng hành ạ. 롯은 하나님의 뜻을 행하기에 늘 지체했지만 하나님은요. 늘 재촉하셨어요. Mặc dù Lót ạ luôn chần chừ trong việc ăn năn và quay đầu ạ, nhưng mà Đức Chúa Trời thì lại luôn
hối thúc Lót à? 하나님은 롯이 하나님 뜻 안에서 살 수 있도록 늘 재촉해 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã luôn hối thúc Lót để Lót có thể luôn sống ở trong ý muốn của Đức Chúa Trời à? 하나님은 롯을 정말 사랑하시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời rất yêu thương Lót à? 하나님은 롯이 주님 안에서 행복하기를 정말 바라시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời rất muốn Lót được sống hạnh phúc ở trong Đức Chúa Trời à? 롯이 잘못된 선택을 고집하고 거기 머물렀을 때 그 결과가 얼마나 비참할지 아시거든요. Đức Chúa Trời biết được rằng cái kết cục của việc Lót cứ bám lấy cái sự sai lầm đó, và ở trong cái sự sai lầm đó sẽ có cái kết quả bi thảm như thế nào. 그 하나님께서 우리도 재촉하십니다. Đức Chúa Trời đó cũng hối thúc chúng ta. 여러분, 사람이 언제 가장 행복할까요? Thưa mọi người, con người sẽ hạnh phúc nhất khi nào ạ? 물론 구원받고 나서입니다. Đương nhiên là sau khi nhận được sự cứu rỗi à? 그러면 구원받은 그리스도인들은 언제 가장 행복할까요? Vậy thì cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi, hạnh phúc nhất khi nào đấy ạ? 깨끗한 마음으로 교회 안에 거할 때입니다. Đó là khi mà mình ở trong hội thánh với tấm lòng thành sạch ạ. 자원하는 마음으로 하나님께 순종할 때입니다. Khi mà mình vâng phục Chúa với tâm linh, với tấm lòng tự nguyện ạ. 그때가 가장 행복해요. Đó là lúc mà mình hạnh phúc nhất ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그걸 위해서 하나님은요, 우리를 늘 재촉해 주세요. Bởi điều đó và để làm được điều đó mà Đức Chúa Trời luôn hối thúc chúng ta 여러 가지 방법으로요. bằng nhiều phương pháp ạ. 마음에 거리낌을 주시고, Chúa cũng có thể ban cho chúng ta cái sự vướng bận trong tấm lòng ạ. 징계도 주시고, Cũng có thể là ban chúng ta sự sửa phạt ạ. 나를 돕는 사람을 붙여주시고, Cũng có thể là gắn cho chúng ta người giúp đỡ ạ. 말씀을 해주시고요. Và phán với chúng ta ạ. 나를 늘 일깨워 주시고 재촉해 주십니다. Ngài luôn Ngài luôn hối thúc chúng ta và làm thức tỉnh chúng ta 내가 깨끗한 마음으로 교회 안에 거할 수 있도록요. để cho chúng ta có thể đem theo tấm lòng trong sạch, thanh sạch ở trong hội thánh ạ. 내가 자원하는 마음으로 하나님을 섬길 수 있도록요. Để mình có thể mang theo tấm lòng tự nguyện mà phục vụ Chúa ạ. 여러분, 하나님은요, 사람이 진리에서 조금만 후퇴해도 망할 수 있다는 걸 아십니다. Thưa mọi người ạ, 하나님은 우리가 진리에서 조금만 후퇴를 해도 망할 수 있다는 걸 아세요. Đức Chúa Trời biết được rằng chúng ta chỉ cần thụt lùi lại với chân lý một chút thôi thì có thể hỏng ở trong đời sống đức tin ạ. 하나님은요, 우리가 신앙에 지체하면 지체할수록 손해가 크다라는 걸 아십니다. Đức Chúa Trời biết được rằng chúng ta càng trì trệ trong đức tin, càng chần chừ trong đức tin bao nhiêu thì chúng ta sẽ càng bị thiệt hại về đức tin bấy nhiêu ạ. 그래서 하나님은 우리에게 재빠르게 다가오셔서 우리의 마음을 다시 일깨워 주시는 거예요. Vì thế nên Chúa nhanh chóng lại gần với chúng ta để làm chúng ta thức tỉnh ạ. 여러분, 밭에 잡초가 이렇게 나면요, 번지기 전에 빨리 뽑아내야 됩니다. Thưa mọi người, nếu như mà trong cánh đồng có cỏ dại thì nhanh chóng mình cần phải loại bỏ cỏ dại ạ. 산에 불이 나면 불길이 번지기 전에 빨리 꺼야 합니다. Ở trong rừng mà xảy ra cháy rừng thì nhanh chóng chúng ta phải dập tắt đám cháy đó trước khi mà nó lan ra nhanh ạ. 충치를 발견했다면 더 심각해지기 전에 빨리 치료를 받아야 됩니다. Khi mà chúng ta phát hiện ra mình có sâu răng thì chúng ta phải nhanh chóng xử lý cái sâu răng đó trước khi mà nó sâu to hơn ạ. 암은요, 초기에 발견했을 때 빨리 잡아야 합니다. Về ung thư cũng vậy, tế bào khi mà chúng ta mới phát hiện ra có tế bào ung thư thì mình phải nhanh chóng loại bỏ trước khi mà nó bị di căn ạ. 그래야 큰 사고를 미리 방지할 수 있는 거예요. Phải thế thì mình mới có thể đề phòng được cái vấn đề lớn ạ. 하나님은 그걸 아십니다. Đức Chúa Trời biết điều này ạ. 그러니까 늘 우리 마음을 다시 일깨워 주세요. Vì thế nên Đức Chúa Trời luôn làm thức tỉnh tấm lòng của chúng ta. 롯처럼 되지 않게 해주시려고요. Ngài làm như vậy để chúng ta không có trở thành Lót ạ. 그래서 하나님은 우리를 재촉하십니다. Đức Chúa Trời thúc giục chúng ta, hối thúc chúng 오늘 이 ta. 롯의 이야기를 통해서도 우리를 재촉해 주셔요. Ngày hôm nay Chúa cũng đã hối thúc chúng ta thông qua câu chuyện của Lót ạ. 이 롯의 인생의 결과와 그 삶을 보여주심으로 우리를 다시 일깨워 주십니다. Chúa đang thúc giục và làm thức tỉnh chúng ta lại một lần nữa thông qua kết quả cuộc đời của Lót và thông qua đời sống của Lót ạ. 말씀으로요. Thông qua lời của Chúa. 교제 안에서요. Ở trong sự thông công ạ. 여러 가지 사건으로요. Thông qua nhiều sự việc khác nhau. 왜냐하면 Bởi vì sao ạ? 아직도 이 복음을 모르는 영혼들이 너무 많아요. Bởi vì vẫn còn rất nhiều những linh hồn chưa biết đến tin lành này ạ. 하나님은 우리를 통해서 이 복음을 전하길 원하시는 Đức Chúa 거예요. Trời mong muốn tin lành của Ngài được truyền giao thông qua chúng ta. 근데 우리가 지체하고 있고 신앙이 정체돼 있으면 복음을 전할 수 Nhưng 없잖아요. nếu như mà đức tin của chúng ta đang trì trệ và không có đang dậm chân tại chỗ thì không có thể truyền giao được, đúng không ạ? 하나님은 그래서 우리를 늘 일깨워 주시고 도와주시는 Vì 겁니다. thế nên Đức Chúa Trời luôn làm chúng ta thức tỉnh và giúp đỡ chúng ta.
오늘 말씀의 내용이 요약된 성경 구절을 찾겠습니다. Chúng ta sẽ cùng tìm một câu kinh thánh tóm lược lại nội dung bài giảng ngày hôm nay ạ. 그동안 조셨던 분들은요, 이 말씀이라도 꼭 기억해 주세요. Những anh chị em nào mà buồn ngủ nãy giờ thì bây giờ ít nhất là chúng ta cũng hãy ghi nhớ câu kinh thánh này ạ. 시편 119편입니다. Thi Thiên đoạn 119 ạ. 시편 119편 Thi Thiên đoạn 119 ạ. 59절에서 60절입니다. Câu 59 và câu 56 ạ. Câu 59 và câu 60 ạ. 시편 119편 59절로 60절입니다. Thi Thiên đoạn 119 câu 59 và câu 60 ạ. 내가 내 행위를 생각하고 주의 증거로 내 발을 돌이켜 싸우며 Khi con suy nghĩ về đường lối con thì con quay bước trở về chứng ước của Chúa. 60절 같이 읽겠습니다. Câu 60 chúng ta cùng đọc. 주의 계명을 지키기에 신속히 하고 지체치 아니하였나이다. 내가 내 행위를 생각하고 Mình suy nghĩ lại việc làm của mình. 예, 하나님 앞에서 자기 삶을 살펴본 거예요. Mình nhìn lại cái đời sống, việc làm của mình trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 정말 자기를 돌아본 거예요. Thực sự là nhìn nhận lại bản thân mình ạ. 그러니까요, 하나님의 말씀과 많이 멀어져 있다라는 걸 알게 된 겁니다. Mình sẽ biết là mình đang ở xa với lời của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 주의 증거 말씀으로 내 발을 돌이켜 싸우며 Vì thế nên con quay bước trở về chứng ước của Chúa. 그 말은 그 전에는 말씀대로 살지 못했다라는 거죠. Câu đó có nghĩa là trước đấy mình không đang sống theo lời của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그런데 회개했습니다. Tuy nhiên mình đã ăn năn ạ. 그리고 결심했습니다. Và rồi mình quyết tâm ạ. 주의 계명을 지키기에 신속히 하고 지체하지 아니하였나이다. Còn nhanh chóng không hề chậm chế mà vâng giữ các điều răn Chúa. 빨리 돌이켰어요. Đã quay đầu nhanh ạ. 빨리 Nhanh chóng ạ. 회개했어요. Đã ăn năn nhanh chóng ạ. 결심했어요. Đã quyết tâm ạ. 주님 뜻대로 살기로요. Để sống theo ý muốn của Chúa ạ. 예, 우리는 더 이상 지체할 수 없습니다. Chúng ta không có thể nào mà trần trừ trì trệ thêm được nữa ạ. 전도에 지체할 수 없습니다. Mình không có thể trần trừ trì trệ trong việc truyền giảng được ạ. 다음 주가 이제 전도 집회라고 들었습니다. Thầy đã được nghe nói là tuần sau nữa chúng ta có hội thảo kinh thánh ạ. 천사들이 롯을 붙잡아서 강권했잖아요. Các thiên sứ đã nắm lấy Lót và khuyên nài Lót đúng không ạ? 예, 우리가 전도하는 분들에게 더 강권해야 되겠습니다. Chúng ta cũng càng cần phải khuyên nài hơn nữa với những người mà chúng ta đang truyền giảng ạ. 강권이라는 것은 말 한번 해보고 안 되면 포기하는 게 아니에요. Khuyên nài không phải là chúng ta nói một lần không được thì chúng ta từ bỏ luôn ạ. 싫다고 하는 사람에게 한 번 더 권해보는 겁니다. Đó là chúng ta khuyên nài, tức là chúng ta khuyên lại, nói lại một lần nữa đối với người đã nói là không có thích ạ. 전도가 한 번에 되면 좋겠는데 전도가 참 쉽진 않은 것 같아요. Việc truyền giảng ạ, nó không hề dễ dàng gì ạ. 근데 이런 게 있습니다. Tuy nhiên có điều này ạ. 우리가 상대방의 마음을 잘 모르잖아요. Chúng ta thì không biết rõ tấm lòng của đối phương như thế nào đúng không ạ? 자, 상대방의 마음을 이렇게 한번 생각을 해볼게요. 1이 정말 마음이 없는 거예요. 말씀 들으려는. 10이 이제 말씀을 들을 준비가 된 거예요. Đi đi. 1부터 10까지 있는데요. Chúng ta hãy thử suy nghĩ tấm lòng của đối phương như thế này ạ. Đánh giá là theo thang 10 ạ. Cái thang số 1 đó là hoàn toàn không có tấm lòng thích nghe bài giảng gì. Cái thang ở số 10 đó là 이제 말씀 들을 준비가 된 거예요. đã 듣고자 하는 chuẩn 마음이 bị, 생겼어요. đã có cái tấm lòng là nghe bài giảng, chuẩn bị để nghe bài giảng ạ. 근데 우리는 그 마음을 모릅니다. Nhưng mà chúng ta thì không biết rõ tấm lòng của người đó là ở thang nào ạ. 근데 우리가 말씀 듣자 그러면 상대방은 아 싫어 그만해 Nhưng mà 라고 하잖아요. khi mà chúng ta nói với cái người đối phương là nghe bài giảng nhưng mà người đó thì lại nói là thích không thích nghe. 근데 말은 그렇게 해도 어느 정도 마음은 열렸을 수도 있거든요. Mặc dù nói thì nói như vậy nhưng có thể là trong tấm lòng cũng đã mở ra một phần nào ạ. 계속 우리가 전도하니까요. Khi mà chúng ta liên tục truyền giảng ạ. 우리가 삶으로 진리를 증거하니까요. Và khi mà chúng ta dùng chính đời sống của mình để làm chứng về chân lý ạ. 아 진짜 한번 들어볼까? 그런 생각할 수도 있습니다. Có thể là người kia sẽ nảy sinh cái tấm lòng hay nghe thử lần nhỉ. 그러니까 겉으로는 싫다고 하는데 Có thể là bề ngoài thì là không thích ạ. 마음은 진짜 한 6, 7 정도 올라왔을 수 있는 Nhưng mà 거예요. tấm lòng của người kia có thể là đã lên thang số 6 hay thang số 7 rồi ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그래서 한 번 더 해볼 수 있는 겁니다. Nên là mình có thể khuyên thêm một lần nữa. 한 번 더 해야 합니다. Mình phải làm thêm một lần nữa, mày phải khuyên thêm một lần nữa. 그리고 하나님을 향한 마음이 식어진 분이 계시다면 이번 전도 집회 한번 말씀
잘 들어보세요. Và nếu như mà có anh chị em nào tấm lòng đang nguội lạnh rồi thì lần hội thảo Kinh Thánh lần này mình hãy thử nghe từ đầu đến cuối một cách tập trung xem ạ. 간절한 마음으로 집회 처음부터 끝까지 참석을 해보세요. Mình hãy thử tham gia hội thảo Kinh Thánh với tấm lòng khao khát từ đầu đến cuối xem ạ. 최고의 생활 집회 말씀은 전도 집회 말씀입니다. Đời sống bài giảng đời sống đức tin cơ bản nhất, tốt nhất ở đây đó chính là bài giảng hội thảo Kinh Thánh đấy ạ. 우리 마음을 뜨겁게 해주는 것은요 십자가입니다. Điều làm cho tấm lòng của chúng ta được nóng bỏng đó chính là thập tự giá ạ. 우리의 신앙생활이 십자가에서부터 출발했습니다. Đời sống đức tin của chúng ta đã được bắt đầu từ thập tự giá ạ. 그래서 우리는 그 복음 말씀 십자가를 들을 때 마음이 또 새로워집니다. Bởi vậy nên khi mà chúng ta được nghe lời về tin lành, về thập tự giá, điều đó làm cho chúng ta được nóng bỏng ạ. 그래서 전도 집회 말씀을 잘 들으시고 Bởi vậy nên rất mong rằng chúng ta có thể lắng nghe bài hội thảo Kinh Thánh thật tốt ạ. 집회 참석한 영혼들을 잘 도우시면서요 Và vừa giúp đỡ những linh hồn đến tham gia trong đợt hội thảo Kinh Thánh ạ. 하나님을 향한 뜨거운 마음과 사랑을 회복하시면 좋겠습니다. Và có thể hồi phục được tấm lòng yêu thương nóng bỏng ở trong Chúa ạ. 혹시 이런 분들이 계시다면요. Nếu như mà có ai là đánh mất đi cái tấm lòng đó ạ. 우리 그리스도인들이 하나님을 사랑하는 마음이 없을 때 괴롭잖아요. Khi mà cơ đốc nhân đánh mất đi tấm lòng yêu thương Chúa thì rất là khổ sở đúng không ạ? 힘들지 않습니까? Chẳng phải là rất là mệt mỏi hay sao ạ? 그래서 우리 모두가 하나님 안에서 평강을 누려야 되겠습니다. Mong rằng tất cả chúng ta đều có thể tận hưởng sự bình an ở trong Chúa ạ. 그래서 집회를 통해 마음이 회복되시면 좋겠고요. Rất là mong rằng tấm lòng của chúng ta có thể nếu như ai đó có tấm lòng đang mệt mỏi mong rằng có thể hồi phục được thông qua hội thảo Kinh Thánh ạ. 또 함께 협력하셔서 동역하셔서 영혼들을 적극적으로 구하시면 Và 좋겠습니다. rất là mong rằng chúng ta cũng có thể tích cực hiệp lực với nhau để cứu vớt linh hồn ạ. 우리 더 이상 지체하지 맙시다. Chúng ta đừng chần chừ hơn nữa ạ. 만물의 마지막이 가까웠으니 너희는 정신을 차리고 깨어 근신하라. vì 근신하여 sự 기도하라. vì sự cuối cùng của muôn vật đã đến gần, vì vậy hãy tỉnh thức, tiết độ và cầu nguyện. 주님이 곧 오십니다. Chúa sẽ sớm quay trở lại. 우리가 천국에 들어갈 날이 진짜 얼마 남지 Ngày mà 않았습니다. chúng ta sẽ ngày mà chúng ta sẽ vào thiên đàng không còn bao lâu nữa ạ. 마지막으로 우리가 한 번 더 힘을 냅시다. Một lần nữa, chúng ta hãy cùng gắng sức nhỉ. 지체하지 맙시다. Chúng ta đừng chần chừ ạ. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 아버지, 많은 사람들 중에 저희 먼저 구원해 주셔서 너무나 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời vì Ngài đã cứu vớt chúng con trong số rất nhiều người. 지체하던 저희를 늘 일깨워 주시고 주님 뜻 안에서 살 수 있도록 인도해 주심도 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã luôn hối thúc chúng con là những người chần chừ và cho chúng con có thể được sống đi vào trong chân lý. 이번 전도 집회 하나님께서 도와주셔서 영혼들이 구원받는 집회가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua hội thảo Kinh Thánh lần này có những linh hồn nhận được sự cứu rỗi. 또 이를 위해 수고하시는 모든 형제자매님들 주께서 친히 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài đích thân giúp đỡ những anh chị em vất vả cho hội thảo Kinh Thánh lần này 함께해 주시옵소서. và xin Chúa Ngài ở cùng. 또 이번 집회를 통해서 저희 마음이 하나님의 사랑으로 가득 채워질 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua đợt hội thảo Kinh Thánh lần này mà tình yêu thương trong chúng con được lấp đầy. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘.